Xin chào mọi người, hôm nay thì chúng ta sẽ đi đến một cái bài đầu tiên của chương trình Photoshop dành cho những người mới học từ đầu. Và tất nhiên là để muốn mà cái chương trình này nó phục vụ tốt nhất cho các bạn thì các bạn nhớ là cho tôi là Photoshop nó có 2 chặng cho chúng ta rất là rõ ràng nha. Một chặng đầu tiên là các bạn sẽ thiết kế những cái sản phẩm ấn phẩm thương mại và chủ yếu là chúng ta sẽ phục vụ cho online rất là nhiều. Những cái sản phẩm online bây giờ có thể nằm trên web, trên Facebook, rồi thậm chí là trên TikTok. Và nhớ một điều rằng các bạn nên cập nhật cái xu hướng hiện tại bây giờ là có thể là chúng ta gắn giỏ hàng trên cái ảnh của chúng ta. Vậy thì khi thiết kế thì chúng ta ngoài giá trị thẩm mỹ thì chúng ta phải có giá trị về cái nội dung content viết trên cái ảnh đó, thiết kế trên cái ảnh đấy nó phải có tính chất về thương mại. Để khi mà khách hàng xem thì người ta có thể kích vào, người ta có thể mua hàng. Đấy là giá trị cho các bạn. Không nhất thiết phải làm video. Được không ạ? Ok, và lúc này thì chúng ta sẽ bắt đầu thôi. Việc đầu tiên khi mà muốn vào chương trình Photoshop thì nó sẽ giao diện như này. Mình đang dùng giao diện 2023. Các bạn có thể dùng 2020 cũng tương tự nha. Và cái việc đầu tiên thì các bạn có thể chọn cho tôi đó là cách mở file, tạo ra một cái file mới bằng cách nào. Thì các bạn để ý này. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào file và chúng ta chọn vào Ctrl N là chính là cách mở file. Tại vì là có một số cái phần mềm như là phần mềm Photoshop của chúng ta có thể là cái crack, nên là đôi lúc nó sẽ cắt lên một số cái công cụ hoặc là một số cái thuộc tính. Nên chính vậy mà các bạn không nhìn được giao diện ngay từ đầu thì các bạn có thể chọn là file và Ctrl N cho mình. Còn thứ hai, nếu bạn có rồi thì các bạn chọn vào New File cho tôi. New File là cách tạo file mới. Và nhớ một điều cho tôi ở đây, tôi sẽ nói rất kỹ cho các bạn nha. Những cái bạn nào mà biết rồi thì càng tốt, còn cái bạn nào mà chưa biết thì nhớ là chúng ta cũng phải làm kỹ cái này luôn này. Các bạn nhìn này. Ở trong cái vấn đề khi tạo file chương trình Photoshop của chúng ta, nó sẽ có photo, nó có in, rồi nó có add, rồi nó có view web, rồi nó có mobile và nó có phim và video nha. Thì chúng ta cũng không quan tâm vội đến tất cả những cái tiêu chí này, bởi vì đây là tiêu chí đã mặc định sẵn cho chúng ta khi chúng ta làm về chủ đề của ngành nghề mà chúng ta mong muốn nha. Còn cái mà khi mà các bạn làm cho thiết kế khách hàng thì luôn luôn phải có một tiêu chí như sau. Một là các bạn phải hỏi khách hàng là anh và chị ơi, cho em hỏi là anh cần thiết kế cái gì và kích thước bao nhiêu nha, rất rõ ràng nha. Và nếu mà bạn nào mà đi đến một cái sản phẩm về sau này làm chuyên nghiệp thì các bạn có thể soạn thảo ra một cái file Word cho chúng tôi. Khi mà khách hàng người ta nhắn tin đến qua page, qua web hoặc là đi đâu đó thì các bạn có thể gửi cho khách hàng cái form điền vào. Và tất nhiên khi form điền vào thì tất nhiên là chúng ta đã có cái thông tin để chúng ta thiết kế rồi nha. Và cái quan trọng nhất trong cái file thiết kế của Photoshop của chúng ta thì nó có cái cột bên tay phải. Các bạn nhìn thấy cái cột bên tay phải chưa? Ở đây nó sẽ có một cái unit cho các bạn là detail, chính là cái vấn đề về đặt tên. Nhớ nhá, đặt tên thì các bạn nên đặt tên cho tôi, đó là tên theo cái sản phẩm của chúng ta. Ví dụ sau này chúng ta có nhiều khách hàng này, chúng ta nên đặt một cái tên rất rõ ràng, thiết kế một cái poster cho giá trị về kính chẳng hạn, kính thời trang của thương hiệu A, ví dụ thế. Phần thứ hai, sau khi mà chọn xong rồi thì các bạn hãy chọn cho tôi xuống, đây là chiều nằm ngang của chúng ta. Tất cả những giá trị khi thiết kế trên phiên bản của Photoshop, nếu nó có hai giá trị nhé. Một, giá trị số 1 là thiết kế online. Thiết kế online là gì? Đó nằm trên những cái phiên bản trên web, trên TikTok, trên Facebook, trên YouTube hoặc thậm chí là trên Instagram của các bạn, thì các bạn để cho tôi cái đơn vị. Cái đơn vị nhá, làm online thì chúng ta sẽ chọn một đơn vị là pixel. Rất rõ ràng nhé. Chúng ta rất rõ ràng trong chuyện này và có thể đóng khung lại cho tôi. Những bạn nào có kinh nghiệm thì hãy dùng cho tôi 2 cái bút. Còn nếu không có bút thì chúng ta chỉ có một bút thôi. Thì chúng ta có thể vẽ xong, viết xong thì chúng ta đóng khung lại để đánh kích thước cho đối tượng. Chúng ta dành cho việc thiết kế online thì chúng ta chọn đơn vị là pixel. Được chưa? Và phần thứ hai của các bạn đây là thiết kế theo chiều nằm dọc. Đó, và khi chiều nằm dọc của bạn là 800, chiều ngang là 800 thì khi bạn ấn OK thì ngay tức nó sẽ trở thành cái khổ giấy chúng ta là hình vuông. Còn nếu mà chúng ta sẽ chọn cái chiều ngang này là 1200 chẳng hạn, và cái chiều này chúng ta chọn là 600 chẳng hạn. 60m2, 60 đó thì các bạn sẽ nhìn thấy chiều ngang của chúng ta là 1200 pixel và chiều ngang là 600. Cái này rất quan trọng cho những cái bạn nào sau này khi thiết kế về đồng phục,
làm những cái thiết kế trên đó thì chúng ta cũng phải biết là tiêu chí tối thiểu của việc thiết kế một cái hình nằm trên một cái áo phun, áo thông, áo phông như thế nào thì các bạn cũng phải chọn cho tôi đơn vị kích thước là pixel các bạn nhá. Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Nghe. Anh cộng thêm. Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Alo alo. Alo. Rồi, tiếp theo. Chúng ta có kích thước là đơn vị nằm ngang là 1200 và nằm dọc là 600. Chúng ta có thể ấn vào biểu tượng là gì? Đây là nằm dọc thì nó xoay chiều cho các bạn. Nó giống như là standee, nó giống như là cái poster hiện tại trên thị trường hiện tại bây giờ. Còn nếu mà các bạn ấn như này thì nó lại theo chiều nằm ngang của các bạn. Bạn có thể phù hợp cho ảnh thiết kế website, bìa fanpage hay cái gì đó tùy theo tính chất của bạn. Nhưng theo hình chữ nhật nhá. Còn nếu mà theo bìa của fanpage thì nó có một kích thước rất rõ ràng nha, chứ không phải là chúng ta làm 1200 đến 600 đâu. Nhưng tôi đang nói là nó theo form nằm ngang. Mà đã là form nằm ngang thì chúng ta hình dung là sau khi thiết kế xong chúng ta có thể tưởng tượng là chúng ta sẽ thiết kế được một cái voucher giảm giá. Chúng ta thiết kế được cái bảng biển về bố cục. Đó nha. Rồi tiếp theo này. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ có một cái tiêu chí nữa là cái độ resolution. Các bạn nhớ nha. Resolution. Cái resolution như này thì làm thế nào nhỉ? Chúng ta sẽ có một cái tiêu chí như sau là resolution dành cho việc thiết kế online thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái đơn vị. Cái resolution này nó chính là độ phân giải hay là chất lượng ảnh khi mà chúng ta thiết kế nha. Nó là 72 đến 150. Còn khi mà các bạn in ấn thật sự thì các bạn sẽ chọn là 700, có nghĩa là in ra ngoài thành sản phẩm cầm được trên tay. Còn những cái online thì chúng ta chỉ xem trên các dụng cụ như là điện thoại, là máy tính, là iPad thì các bạn sẽ chọn từ 72 đến 150 cho tôi. Còn nếu mà các bạn dành cho in ấn nhá thì các bạn sẽ chọn từ 300 đổ lên cho tôi. Được chưa? Rồi cũng nói lại một lần nữa cho các bạn là nếu các bạn làm cho những sản phẩm online thì các bạn sẽ chọn cho tôi là 1200 nhân với 600. Quên, pixel. Còn nếu mà các bạn dành cho in ấn thì các bạn sẽ chọn cho tôi đơn vị là chọn vào cm hoặc là mm. Đấy là hai giá trị nhá. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ chốt lại cái vấn đề về kích thước. Nếu chúng ta làm online thì chúng ta chọn đơn vị là pixel. Nếu chúng ta chọn vào đơn vị làm in ấn thì chúng ta chọn vào cm và mm. Được chưa? Tiếp theo, nếu chúng ta làm online thì độ resolution là chất lượng ảnh thì chúng ta chọn từ 72 đến 150. Còn nếu chúng ta dành cho in ấn là in ra và cầm được trên tay thì chúng ta sẽ chọn là 100, 300 trở lên. Rồi có nhiều người bảo thầy ơi nhưng mà em tạo ra một phiên bản thiết kế, em đặt là độ phân giải là 300 rồi nhưng tại sao em xuất ra nó bị mờ? Vậy thì trong cái bản thiết kế của các bạn dùng một cái nguồn gốc ảnh của các bạn. Ảnh bạn đưa vào, nếu cái ảnh đến chất lượng thì sau này xuất ra nó cũng sẽ chất lượng. Nhưng cái ảnh của các bạn tệ mà bạn đưa vào bạn thiết kế thì xin nói cho các bạn, bạn đặt lên 300, 400 hay là 1000 chăng nữa thì cái thiết kế của bạn xuất ra vẫn bị mờ hình, bị vỡ hình. Bởi vì cái đầu vào của chúng ta, cái nguồn gốc ảnh đưa vào chúng ta thì nó sẽ bị sao chất lượng kém rồi. Nên các bạn phải lưu ý cho tôi cái việc này nha. Nếu mà lại đưa đầu vào mà lại cứ xuất ra mà nó đều nét được thì kinh quá. Chắc có lẽ là rất nhiều người làm về ảnh cũng phải chết. Bởi vì làm sao? Photoshop là một phần mềm có thể là bán ảnh cực kỳ thần thánh nhá. Rồi tiếp theo chúng ta sẽ chuyển xuống dưới là ở đây chúng ta lại chốt về hệ màu. Nếu làm cho giá trị online thì các bạn dùng RGB. Còn nếu mà các bạn làm cho in ấn thì các bạn sẽ chọn cho tôi là CMYK. Đó, hai cái tiêu chí như vậy. Rồi tiếp theo, bây giờ chúng ta sẽ có chế độ 8 bit. Chế độ 8 bit là một chế độ thông dụng. Các bạn nhớ nha, chế độ này là chế độ thông dụng cho việc đó là gì? Đây ạ. Chế độ thông dụng. Được chưa? Ok, chế độ thông dụng. Cho việc dùng Photoshop của chúng ta là chế độ 8 bit, 16 bit và 32 bit nha. Thì 8 bit là chế độ thông dụng, nó sẽ sử dụng được tất cả các hiệu ứng cho các bạn. Được chưa? Tiếp theo, ở đây nó có một cái giá trị nữa cho các bạn là background nó là màu trắng. Và tất cả tiêu chí còn lại thì tôi đã để nguyên phiên bản của chúng ta. Đấy, đơn giản như vậy thôi. Và trong cái phần tạo ra cổ giấy thì có những cái mục
lưu ý như vậy và các bạn xem lại và các bạn sẽ tạo ra cái tiêu chí đây cho tôi. Và nhớ một điều rằng là đây là phần quyền lợi mà các bạn sẽ phải hỏi khách hàng là khách hàng đang thiết kế cái gì, kích thước bao nhiêu. Nếu nó làm online thì mình sẽ chọn là 72 đến 150, nếu mà làm in ấn thì mình sẽ chọn là 300. Đó, rất rõ ràng. Nếu làm thì online mình chọn pixel, nếu mà chọn in ấn thì mình chọn là cm và mm. Đó. Ok, và lúc này cả nhà mình ơi, cả nhà có bạn nào vừa viết lên cái màn hình màu vàng ấy không thì xóa lại cho mình có được không ạ? Cái nào có thể xóa được nhỉ? Mình chả biết nữa. Dùng room nó vậy. Ok, nhìn này. Lúc này thì sau khi làm xong thì các bạn ấn vào create cho mình thì ngay lập tức nó sẽ tạo ra một cái khổ giấy cho mình như thế này. Các bạn nhìn thấy chưa? Ok, hiểu cái này chưa nhỉ? Cả nhà mình ơi, nghe được chưa nhỉ? Alo? Được thầy ơi. Được. Rồi, sau khi mà tạo ra khổ giấy xong thì cái công việc đầu tiên của một người designer đó là chúng ta sẽ phải biết là lấy lại cái giao diện cơ bản của Photoshop của chúng ta là gì. Ví dụ, các bạn sẽ chọn vào Windows và các bạn chọn vào Workspace và các bạn sẽ chọn vào Encenter the Phone. Đây là giao diện cơ bản đầu tiên tôi hay dùng. Chúng ta sẽ chọn vào cái vấn đề là thầy ơi nhưng mà em đã xóa một số công cụ đi rồi thì làm thế nào để đấy, thì ở đây sau khi mình dùng công cụ nào của giao diện nào thì mình có biểu tượng là reset nó lại, và đã là reset thì ngay lập tức nó sẽ làm sao hả? Ok, nó sẽ được như thế này, nó lấy lại giao diện cơ bản cho mình và nó sắp xếp cho mình đúng nghĩa. Và tiếp theo nữa thì khi mà các bạn để ý cho tôi là ở đây nó có một cái biểu tượng mũi tên, bạn tích vào đây một cái thì nó sẽ hẹp lại và chúng ta sẽ sử dụng cái màn hình của chúng ta nó rộng hơn, được không ạ? Ok, bạn chỉnh trang rồi bạn nào vừa viết lên màn hình thì xóa giúp thầy cái đoạn ở phía trên nhé. Hình như là bạn Bùi Huệ có thể là xóa được cái hay gì đó, xóa lại. Bạn nào viết cái màu vàng lên màn hình cho thầy thì xóa nhá. Rồi ok. Tiếp theo này, sau khi mà chúng ta đã tìm hiểu về cái giao diện rồi thì chúng ta sẽ có một cái thuộc tính là cái cột bên tay trái của các bạn thì bình thường nó sẽ mặc định công cụ là rất là dài như này thì mình ấn nó rất là khó. Nên chính vậy mà theo cái quan điểm cá nhân của mình thôi thì mình sẽ ấn vào mũi tên này. Ok, cảm ơn các bạn nhá, vừa rồi xóa xong. Đó thì khi tích xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là ngay lập tức nó sẽ cái giao diện, cái công cụ của mình nó gọn hơn, mình ấn như này nó sẽ tốt hơn. Đó, rất là đơn giản như vậy cho các bạn. Rồi tiếp theo. Sau khi đã làm xong cái điều này tiêu chí rồi thì bây giờ chúng ta sẽ có một cái thuộc tính là bên tay trái là các thanh công cụ, bên tay phải là thuộc tính và bên trên là các giá trị để các bạn có thể chọn mật lệnh cho mình. Nhưng hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn về cái cách quản lý khổ giấy. Nào các bạn sẽ nhìn vào đây này, với cách quản lý khổ giấy thì người ta sẽ có một cái tổ hợp phím cho các bạn đầu tiên mà các bạn dùng. Các bạn đóng khung lại cho mình. Đó là gì? Chúng ta sẽ học về cách to nhỏ cái khổ giấy, cũng như là phóng to và thu nhỏ khổ giấy. Khổ giấy của chúng ta là gì? Là cái màu trắng đấy. Các bạn nhìn thấy màu trắng ở giữa màn hình chưa? Thì các bạn sẽ ấn vào nút là Ctrl. Các bạn sẽ ấn vào nút Ctrl nhá. Các bạn sẽ nhìn thấy nút Ctrl cho mình chưa? Là cái nút mà CTRN và các bạn sẽ ấn chặt vào đó cho mình. Giữ phím Ctrl và ấn vào nút đó là Ctrl cộng. Có nghĩa là ấn vào nút Ctrl là giữ chặt nhé. Sau đó bạn ấn vào Ctrl cộng cho tôi thì cái khổ giấy nó phóng to lên. Được chưa? Và ấn nút là Ctrl trừ thì là khổ giấy sẽ thu nhỏ xuống. Đó. Và tiếp theo nữa thì người ta sẽ có một lệnh là Ctrl số 0 là trở về định dạng là full toàn bộ cái màn hình của bạn ở giao diện như thế này. Vậy thì trong cái phần này tôi dạy cho các bạn về cách quản lý khổ giấy bằng cách như sau. Đó là gì? Nó có 3 cái tổ phím. Đó là Ctrl cộng là phóng to, Ctrl trừ là thu nhỏ và Ctrl số 0 là trở về định dạng màn hình ban đầu để các bạn có thể nhìn dễ hơn. Được chưa? Rồi, đã xong. Tiếp theo nhá, lúc này chúng ta sẽ có một cái giá trị nữa là cho các bạn, đó là gì? Bước đầu tiên của một người designer đó là gì? Chúng ta có khổ giấy rồi, có nghĩa là chúng ta làm được một phần thiết kế. Đây chính là thiết kế của khách hàng, nó đúng kích thước rồi. Chúng ta đã cài đặt tất cả mọi thứ rồi thì làm được một phần đó.
Phần thứ hai các bạn sẽ có một cái lệnh như sau là các bạn học về cách đổ màu. Được chưa? Rồi, chuyển sang phần đổ màu. Nhớ trước khi chuyển sang đổ màu thì hãy lưu lại cho tôi cái giá trị những cái lệnh như sau là Ctrl cộng, Ctrl trừ và Ctrl số 0 là như thế nào. Ctrl cộng là phóng to, Ctrl trừ là thu nhỏ và Ctrl số 0 là trở về định dạng màn hình. Được chưa? Rồi, tiếp theo bây giờ thì chúng ta sẽ có một cái lệnh đổ màu. Thì đổ màu trong Photoshop người ta có một cái giá trị như sau. Các bạn để ý sang bên tay trái cho tôi, lúc này nó sẽ có một cái miếng màu phía trên. Và chúng ta sẽ có một miếng màu phía dưới, chúng ta có thể tích vào đây và chúng ta sẽ làm sao ạ? Chúng ta chọn một cái màu. Ví dụ chúng ta chọn một cái màu tím, nó sẽ được như này. Và chúng ta sẽ chọn một cái màu dưới nữa thì chúng ta sẽ có một cái màu là xanh lá cây. Ok, chúng ta sẽ chọn như này. Được chưa? Đây là hai màu đối nghịch của nhau. Nếu bạn nào mà khi thiết kế hoặc là những cái bạn nào liên quan đến việc mà blend màu cho ảnh thì phải nhớ đây là màu đối nghịch. Màu này là màu magenta đối nghịch với màu green. Được chưa? Và các bạn nhớ cho tôi là sau khi mà tôi đã có màu xong thì mới chỉ là chọn màu thôi. Đây tôi chọn màu đấy. Đó, chọn đúng cái màu này. Và sau khi chọn màu xong thì bạn sẽ dùng cho tôi một cái tổ phím là đổ màu vào cái background, bởi vì tôi muốn cái lớp nền của nó chính là cái màu của thương hiệu, là cái màu mà tôi mong muốn trong cái sự kiện, là cái màu của thiết kế thương mại của tôi. Thì tôi làm bằng cách nào? Tôi sẽ dùng một cái tổ phím cho các bạn, đó là nút Alt là nút Alt nhá, nút On đấy. Các bạn nhìn nhá, Alt. Nhớ là giữ chặt cái bàn tay trái ấn vào nút Alt. Alt. Và các bạn ấn nút Delete là nút xóa đấy. Thì ngay lập tức nó sẽ đổ màu là màu hồng, là chính là cái màu phía trên này cho các bạn. Được chưa? Rồi, giữ Alt Delete. Đó, các bạn nhìn thấy đổ màu chưa? Rồi, tiếp theo phần thứ hai nữa là chúng ta sẽ có lệnh là Ctrl. Các bạn ấn vào Ctrl cho tôi, giữ chặt phím Ctrl và cũng tương tự như vậy tôi ấn vào nút Delete thì ngay lập tức là sẽ delete đấy, delete đấy. Thì lúc này chúng ta sẽ đổ màu của cái ô dưới cho các bạn, đó là màu xanh lá cây nha, các bạn nhớ nhá. Rồi, vậy thì lúc này tôi đã dạy cho các bạn tổ hợp phím cho việc đổ màu phía trên là dùng lệnh là Alt Delete, và nút là đổ màu của cái miếng phía dưới thì dùng lệnh là Ctrl Delete. Được chưa? Hay là Delete, được chưa? Rồi, chúng ta chốt lại một cái giá trị nữa, nhưng mà có nhiều người bảo thầy ơi nhưng mà em chưa học, máy của em không có cái đó được không ạ? Máy em là máy Mac thì có được không? Thì các bạn nhớ nhá, để muốn đổ màu được chúng ta có một giá trị như sau dành cho những bạn máy Mac, là cách chữ nút gì? Ctrl thì các bạn có thể ấn vào Command, còn nếu mà không được nữa thì bạn dùng một giải pháp cho tôi là tích vào phím G. Lúc này chúng ta chọn vào công cụ G số 2. Đây số 2 đây. Và tất nhiên G số 2 này nó sẽ chọn cái miếng màu phía trên là màu hồng. Và tôi đổ thẳng trực tiếp vào đây thì nó sẽ trở thành màu hồng. Còn có những trường hợp mà khi mà các bạn sẽ chọn muốn màu xanh thì các bạn có thể hoán đổi hai vị trí này cho nhau bằng cách như sau. Các bạn ấn vào phím X. Thế ơi, em hỏi chút đã. Rồi. Nói đi em. Thế hình như là học sao? Em tưởng là học Inloot chứ hôm nay là học lại Photoshop. Inloot là mai, em ơi. Thế thì hình như là thầy cho em vào nhầm nhóm hay sao ấy. Inloot là mai nhá, là những cái bạn mà gọi là đã học nhóm kia rồi, qua được cái phần Photoshop và đến cái phần mà phải luyện tập rồi thì là đến buổi sau là mai thì là chúng ta sẽ học về Inloot nhá, buổi đầu. Đây là lớp mới hả thầy? Đúng rồi, chính xác. Vâng, thế thôi em thoát, thế chắc là nhầm lớp rồi. Ok em nhá. Rồi tiếp theo này, chúng ta sẽ ấn vào phím G. Và trong cái phần phím G này thì các bạn sẽ ấn vào phím X cho tôi thì nó sẽ hoán đổi vị trí giữa màu hồng và màu xanh lá cây cho nhau. Các bạn nhìn thấy chưa? X và X. Và sau khi chọn xong thì các bạn chỉ cần tích vào đây phát là đổ màu, ấn phím X, đổ màu tiếp, X, đổ màu tiếp. Được chưa? Cái phím X trên bàn phím của các bạn là gần phím Z và phím C nha. Và nó là biểu tượng của cái việc như sau, là cái bút như thế này này, các bạn sẽ nhìn vào đây, tôi sẽ để một cái màu tên là đen. Và tôi sẽ chọn cho nó một cái đầu bút nó nhỏ thôi. Được chưa? Và đây chính là X, là chính là cái này, được chưa? Ấn phím X là chính là đảo ngược vị trí màu cho nhau. Đó, rồi ok, đã xong. Rồi chúng ta học về cách đổ màu rồi.
Bây giờ thì chúng ta sẽ học về cái cách gọi là gì ạ? Quản lý các đối tượng trên các layer khác nhau. Thì các bạn lưu ý cho tôi là Photoshop được quản lý các đối tượng bằng cách như nào? Thì chúng ta chọn vào Windows và chúng ta chọn vào Layer. Các bạn nhớ nhá. Windows và chọn vào Layer chính là F7. F7 chính là tắt và bật layer. Thì bảng này là bảng quan trọng nhất trong cái vấn đề về học Photoshop. Bởi vì mỗi một layer sẽ chứa một đối tượng và mỗi một layer thì chúng ta sẽ quản lý nó, được không ạ? Và cái nốt đầu tiên mà khi bạn ấn vào F7 thì nó sẽ xuất hiện như này là layer, và nó có biểu tượng cái mắt, nó có biểu tượng màu hồng và nó có biểu tượng cái khóa. Có nghĩa là đây là layer đầu tiên là layer background. Các bạn ấn vào F7 lần nữa thì ngay lập tức nó cũng tắt. F7 là tắt và bật. Tắt và bật chính là F7, được chưa? Rồi. Bây giờ tôi sẽ dạy cho các bạn về cái cách như sau, đó là gì ạ? Cách tạo ra layer. Rồi. Vừa rồi tôi dạy cho các bạn về đổ màu rồi. Tôi dạy cho bạn về phóng to thu nhỏ đối tượng rồi. Phổ giấy rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ học về cái cách là tạo layer. Bởi vì mỗi một layer sẽ chứa một đối tượng, được chưa? Nào, để muốn tạo ra một lớp mới trên một phiên bản thiết kế Photoshop của chúng ta, để sau này chúng ta có nhiều lớp khác nhau, nhiều đối tượng khác nhau, thì việc thứ nhất là các bạn bật bảng layer là bước số 1. Bước số 2 là các bạn sẽ chọn vào cho tôi cái dấu cộng. Có nghĩa là tạo ra một layer mới. Và khi tích vào đây ngay lập tức nó sẽ có biểu tượng là layer số 1. Và cái ảnh thu nhỏ bên cạnh của nó có biểu tượng là màu trắng, màu ghi giống caro trên cái bàn cờ vua của các bạn. Thì các bạn sẽ nhìn thấy rằng đây là cái background không có nền, layer thăm, được chưa? Rồi, và sau khi mà đã gọi là tạo layer rồi thì chưa có đối tượng nào, thì bây giờ bạn muốn đổ một cái màu khác biệt. Bởi vì bây giờ mình mới chỉ học về cách đổ màu thôi, thì mình có thể học về cách như sau. Tím tôi sẽ chuyển xuống xanh hoặc gì đó tùy các bạn, được chưa? Rồi, đổ màu bằng lệnh là ấn chặt phím Alt và ấn nút Delete là đổ màu phía trên. Rồi, cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ tạo ra một layer mới bằng ấn dấu cộng tiếp theo. Một lần nữa thì các bạn sẽ tích vào đây cho tôi, thì tôi có một cái màu đó là màu vàng. Rồi, tôi lại ấn vào phím Alt Delete, tôi lại có tiếp theo một cái màu vàng, layer số 2. Và cũng tương tự như vậy, tôi tạo ra một layer mới nữa thì tôi lại chọn một cái màu tiếp theo, đó là màu gì? Xanh lá cây. Đó, các bạn nhìn ra, tôi sẽ chọn màu xanh lá cây. Rồi, xong màu xanh lá cây xong tôi lại dùng phím Alt và Delete. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã tạo ra 4 layer. Và nhớ rằng là cái layer dưới cùng là layer background của các bạn. Thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó có biểu tượng phá khóa. Cái khóa của nó đấy thì bạn có thể phá ra để sau này chúng ta có thể sử dụng nó hết tính năng của nó, được chưa? Tích một cái. Thế là lúc này chúng ta có layer 0 là màu gì? Màu hồng. Layer 1 là màu xanh, layer 2 là màu vàng và layer số 3 là màu xanh lá cây, được chưa? Và tất nhiên là cái giá trị của các bạn thì các bạn sẽ nhìn thấy ạ. Các bạn sẽ nhìn thấy là trong quy trình khi mà chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta muốn dịch chuyển được nó, chúng ta muốn điều khiển nó hay là cái gì đó, thì các bạn lưu ý cho tôi nhá. Nhìn này, một layer của chúng ta nó gồm có 4 thành phần. Thành phần số 1 là cái mắt. Tôi đang chọn vào layer số 3 này, layer màu xanh lá cây. Nhớ nhá, nhìn kỹ này. Cái mắt này nó tượng trưng cho việc phải tắt và bật để chúng ta có thể nhìn được cái đối tượng trên layer đó. Được chưa? Rất rõ ràng nha. Tiếp theo là các bạn sẽ nhìn thấy rằng là gì ạ? Chúng ta sẽ có một cái ảnh thu nhỏ trên cái bảng layer đó. Đây là ảnh to nằm ở giữa khổ giấy, thì cái ảnh này là ảnh thu nhỏ. Đó, để các bạn có thể nhìn được cái hình của chúng ta. Thứ ba là chúng ta sẽ nhìn thấy cái tên của cái layer đó là layer 3. Nhưng sau này chúng ta có 1000 layer hay là có rất nhiều những đối tượng làm cho những cái công trình mới, thì các bạn sẽ nhớ là các bạn nên đặt tên cho tôi theo cái đối tượng đó là cái gì. Ví dụ các bạn muốn đặt tên không phải layer 3 nữa, bạn tích đúp vào, bạn đặt tên, bạn có thể ghi là xanh lá cây. Được chưa? Và sau khi ấn Enter xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã đổi xanh lá cây. Thì vậy thì khi người ta nhìn thấy cái file của các bạn, người ta biết ngay là bạn đang làm như thế nào, cái file này có cái gì. Đó, rất dễ dàng.
Tiếp theo các bạn sẽ nhìn thấy ở phần phía thứ tư nữa của chúng ta, đó là phần màu ghi. Có nghĩa là khi tôi tích vào màu ghi này thì có nghĩa là tôi chọn được đúng layer rồi. Được chưa? Rồi, vậy thì cái layer của chúng ta đã được làm ra rồi. Tôi tạo ra và tôi đổ màu rồi nhá. Vậy thì vừa rồi tôi vừa giải thích cho các bạn về cái cách là tạo ra layer rồi đổ màu rồi. Bây giờ tôi sẽ làm cho các bạn thêm một cái thuộc tính nữa để cho các bạn biết này. Bất cứ một đối tượng nào trên layer nào thì chúng ta được quyền điều khiển nó bằng những tính năng đầu tiên của chương trình Photoshop. Và tính năng đấy nó sẽ liên quan đến một cái việc rất là quan trọng, đó là công cụ phím V. Các bạn nhìn lên chưa? Mo tool. Mo tool là dịch chuyển. Đấy, bạn nhìn con rùa chứ, có thể cầm con rùa dịch chuyển sang phải, sang trái, lên trên, xuống dưới. Nhưng lúc này cái con rùa của chúng ta trên layer đầu tiên mà tôi đang chọn cho các bạn, đó là layer màu xanh lá cây. Nên tôi được quyền cầm cái màu xanh lá cây kéo sang phải, sang trái, được chưa? Ok, tôi sẽ trở về công cụ V, nhìn chưa? Và tôi dịch chuyển sang phải. Và sau khi dịch chuyển sang phải, sang trái, rồi lên trên, rồi xuống dưới, đấy là công cụ phím V của chúng ta có tính năng là dịch chuyển đối tượng. Và trong thiết kế đồ họa của chúng ta có cần dịch chuyển không? Thì tất nhiên là có rồi. Bởi vì sao? Các bạn làm ra một cái chữ, bạn làm ra một cái hình nhưng lại nằm không đúng vị trí thì chúng ta hãy dịch chuyển nó đến vị trí mà chúng ta mong muốn. Được chưa? Rồi, sau khi mà chúng ta sẽ chọn vào đây rồi, bởi vì tôi đang chọn layer xanh, được chưa? Thì lúc này tôi lại bảo là ok, cái màu vàng này tôi nghĩ là tôi phải đẩy sang phải, được không ạ? Thì nhớ một điều rằng là để muốn tác động vào đâu đối tượng thì bạn phải chọn được đúng đối tượng đấy cho tôi. Thì lúc này nó chỉ có 4 layer thôi. Bạn muốn tác động vào màu vàng thì bạn sẽ chọn vào layer số 2 là màu vàng cho tôi. Và lúc này tôi lại chọn là phím V có tính năng dịch chuyển, tôi lại kéo sang phải. Rồi cũng tương tự như vậy, tôi muốn dịch chuyển cái màu xanh ở phía dưới nhá, là layer 1 thì tôi lại chọn vào layer 1, tôi lại dịch chuyển phía dưới. Và cuối cùng thì tôi sẽ chọn vào, đây là giá trị về dịch chuyển đối tượng. Đó, thì các bạn có thấy không ạ? Chúng ta được quyền dịch chuyển đối tượng. Đây là công cụ phím V rồi. Rồi cũng tiếp theo là giá trị nữa này, tôi sẽ dạy cho các bạn tiêu chí là để cho lên trên xuống dưới đối tượng. Hôm nay là bước chuẩn bị cho việc nồi lẩu để chúng ta có thể làm sao ăn lẩu như thế nào, thì chúng ta chuẩn bị rau cỏ, rồi thịt, thựa, cá, mú thì các bạn phải chuẩn bị. Được chưa? Và làm thế nào bây giờ? Thì các bạn nhìn này, hôm nay thì tôi đã dạy cho các bạn về cái cách dịch chuyển sơ bộ công cụ đầu tiên với tính năng đầu tiên công cụ phím V rồi. Thì bây giờ tôi sẽ dạy cho bạn một tính năng tiếp theo là cho lên trên và xuống dưới đối tượng. Được chưa? Ok, để muốn cho lên trên xuống dưới đối tượng của đối tượng đó trong bảng layer thì bước số 1 là phải chọn được đúng layer đã. Vậy thì trong trường hợp này tôi rất là mong muốn là cái màu xanh lá cây của tôi, đây màu xanh lá cây đây, tôi muốn cho xuống dưới cái màu vàng thì tôi phải làm bằng cách nào? Việc đầu tiên số 1 tôi phải chọn vào lá cây đã, chọn vào màu layer lá cây đã. Bước số 2 là chúng ta sẽ cầm đối tượng layer lá cây đó và nhớ là trong cái con chuột của các bạn nó có chuột trái và chuột phải. Chuột trái của các bạn nó sẽ có tính năng là tích vào đối tượng và chúng ta tích vào đây. Giữ chặt chuột, đừng buông chuột ra. Và bạn cầm cái đối tượng layer đó và kéo xuống cái layer số 2. Và vẫn giữ chuột như bình thường, chừng nào xuất hiện cái màu xanh gạch ngang trên bảng layer, có nghĩa là báo hiệu cho bạn đã dịch chuyển thành công, có nghĩa là cho cái layer xanh xuống dưới layer màu vàng. Đó, các bạn nhìn chưa? Và cũng tương tự như vậy, cầm đối tượng này thì chúng ta sẽ đưa lên trên bằng cách là chúng ta tích và giữ chuột và chúng ta đẩy lên như này, chừng nào xuất hiện màu xanh cũng là tương tự như vậy. Đấy, lên trên và xuống dưới. Và các bạn có thể đưa lên trên xuống dưới theo từng phần một. Ví dụ các bạn cầm này kéo xuống đây thì coi như màu xanh nó chỉ đây. Và tất nhiên là kéo xuống dưới này thì màu xanh biến mất bởi vì lý do màu hồng đã che rồi. Ok, và tôi cầm cái điểm này tôi sẽ kéo một phát lên trận trên cùng này cũng là một cái cách. Được chưa? Ok, và cách lệnh mà cho xuống dưới từng layer đó thì người ta tương ứng với lệnh tổ hợp phím như sau. Các bạn có thể ghi là cách cho lên trên xuống dưới một lớp bằng cách như sau. Chúng ta sẽ dùng cái tổ hợp phím là Ctrl Shift gì? Các bạn nhớ nhá, chúng ta sẽ dùng lệnh là Ctrl Shift. Chúng ta sẽ dùng lệnh đầu tiên là Ctrl ngoặc vuông bên tay trái. Và cái ngoặc vuông là cái ngoặc gì thì bây giờ tôi vẽ vào cho các bạn xem. Được chưa? Tôi dùng một cái bút rất nhỏ và tôi sẽ chọn một cái màu tên là trắng và tôi vẽ vào đây ạ. Ngoặc vuông nó như này này. Bên tay trái đây. Và bên tay phải đây. Được chưa? Hiểu cái này chưa? Đấy.
Đấy là giá trị về ngoặc vuông. Thì chúng ta sẽ sử dụng một cái lệnh như sau là Ctrl Z là làm lại này. Đó. Rồi bây giờ đi vào phần chính nhá. Để muốn cho một đối tượng xuống dưới, một đối tượng trên một bảng layer của chúng ta thì chúng ta dùng cái tổ phím đó là Ctrl ngoặc vuông bên tay trái. Nhớ nhá, Ctrl ngoặc vuông bên tay trái. Và tất nhiên chúng ta phải giữ chặt phím Ctrl và chúng ta ấn vào ngoặc vuông bên tay trái thì ngay lập tức cái layer của chúng ta nó sẽ xuống dưới một nớp. Và cũng tương tự như vậy, tôi giữ phím Ctrl lại xuống dưới nớp nữa và xuống dưới nớp nữa đấy, các bạn nhìn chưa? Và cũng tương tự như vậy, tôi ấn vào Ctrl ngoặc vuông bên tay phải lên trên theo từng lớp, các bạn sẽ nhìn sang cái bảng layer tôi đang thay đổi này, nhìn thấy chưa? Rồi, đấy là cách lên trên và xuống dưới layer rồi. Rồi, tiếp theo nhé, các bạn nhìn vào đây cho tôi. Lúc này chúng ta sẽ có một cái lệnh tiếp theo nữa là ví dụ sau này có 1000 layer, có nhiều layer khác nhau thì sao? Thì cái công việc của chúng ta là không thể nào cầm mà đưa lên trên xuống dưới mà theo từng bước như vậy được, nó sẽ rất là lâu. Nên chính như vậy mà các bạn sẽ học cho tôi cái lệnh như sau, đó là Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái là xuống dưới tất cả các đối tượng, và Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải là lên trên tất cả các đối tượng. Các bạn lưu ý cho tôi là xuống dưới này, xuống dưới là Ctrl ngoặc dưới, Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay trái là xuống dưới tất cả, và ấn vào Ctrl Shift ngoặc vuông bên tay phải là lên trên tất cả. Đấy là các bạn sẽ nhìn layer chưa? Và chúng ta chốt lại cái việc mà cho lên trên xuống dưới đối tượng của chúng ta là như vậy. Rồi. Tôi đã dạy cho các bạn về đổ màu, tôi đã dạy cho các bạn lên trên xuống dưới layer, chúng ta dạy về đối tượng, dịch chuyển đối tượng rồi. Bây giờ chúng ta sẽ chọn vào một cái thuộc tính nữa cho các bạn là tôi tạo nó layer nhưng mà tôi muốn là cái này làm sai, tôi có thể xóa được không? Thì nhớ một điều rằng để muốn tác động vào layer nào, thậm chí là xóa, thì đầu tiên bước số 1 là bạn phải chọn được đúng layer cho tôi. Được không ạ? Chọn đúng layer thì ví dụ layer này chúng ta có 4 layer thôi thì nó dễ, bởi vì làm sao nhìn nó chỉ có tích vào đây, màu vàng tích vào đây, màu xanh tích vào đây và màu hồng tích vào đây chẳng hạn, tím hồng như này. Ví dụ mình chọn màu xanh mình tích vào đây phát dịch chuyển được đối tượng này, về dịch chuyển, đó dễ. Màu vàng này tích vào đây dịch chuyển, đó ok, được chưa? Màu xanh này tích vào đây, ok kéo vào đây. Và nhớ một điều rằng cái việc dịch chuyển ấy không nhất thiết phải tích vào thẳng vào màu xanh mà có thể cầm ra bên ngoài vẫn dịch chuyển được. Mình muốn tích màu vàng mình tích vào đây thì mình không nhất thiết phải chọn màu vàng mà có thể cầm như này có thể dịch chuyển được. Đó. Và cũng tương tự như vậy, màu xanh thì chúng ta có thể tích vào đây dịch chuyển. Đó, rất đơn giản như vậy. Và tiếp theo nhé, các bạn nhìn này, chọn đối tượng đúng rồi. Việc đầu tiên là chọn layer đúng rồi. Và bây giờ bạn muốn xóa đi thì người ta có hai cách. Cách số 1 là các bạn ấn vào thùng rác cho tôi. Ấn vào thùng rác trên bảng layer thì ngay lập tức nó hỏi nó có xóa không thì ok. Nếu bạn ấn giết thì có nghĩa là nó sẽ xóa hình cho các bạn. Và tất nhiên là sau khi mà bạn ấn giết rồi mà bạn thấy là mình hối hận, mình muốn làm lại thì người ta làm bằng nào? Ctrl Z lại. Thế đó. Ok, tiếp theo. Bạn không ưng ý với cái layer đó, bạn có thể tích vào layer là bước số 1. Bước số 2 bạn có ấn vào nút Delete hay là nút Delete là các bạn sẽ nhìn thấy cũng là tương tự như vậy, xóa. Và cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ ấn vào xóa tiếp theo, đó là màu vàng. Và tiếp theo tôi đang chọn layer màu xanh dương thì tôi sẽ ấn vào xóa, Delete để xóa. Và lúc này tôi còn lại cái layer đầu tiên là cái layer về màu hồng. Và tất nhiên ấn Delete thì không được, bởi vì đây là layer đầu tiên, không được quyền xóa. Các bạn nhớ nhá. Và nó chỉ xóa đến layer cuối cùng là số 1, nó chỉ còn một layer thì không được xóa nữa nha, các bạn nhớ nhá. Ok, vậy thì tôi đã cho các bạn là lên trên xuống dưới rồi, các bạn sẽ học về cách xóa rồi, các bạn tạo rồi, đúng không ạ? Bây giờ thì chúng ta sẽ học về thuộc tính, chọn về layer thì các bạn có thể ấn vào Ctrl Z. Rồi, lúc này tôi quay trở lại với 4 layer. Để muốn chọn được layer chuẩn nhất thì bây giờ người ta có cách chọn như sau. Các bạn sẽ nhìn thấy cái tổ phím của chúng ta nó có một lệnh đó là Auto Select. Các bạn nhìn thấy Auto Select chưa? Alo, cả nhà mình nhìn thấy cái này chưa? Các bạn thân mến, các bạn nhìn thấy cái chữ Auto Select chưa? Dạ rồi ạ. Ok, cái Auto Select này nó có một tính năng rất là hay, có nghĩa là không nhất thiết phải tích vào layer như thế này nữa. Đó, bởi vì sau này nó có 1000 layer thì chúng ta tích nhà chết, đúng không ạ? Thì cái Auto Select này nó sẽ dành cho những bạn mới học thì tích vào đây. Có nghĩa là cái này là chọn từ đầu. Bạn sẽ tích vào đây một cái thì bạn tích vào vùng màu của layer nào thì ngay lập tức nó sẽ chọn layer lấy cho các bạn. Và lúc này các bạn để ý sang bên tay phải cho tôi là tôi đang ở layer số gì? Layer xanh lá cây. Tôi muốn chọn màu vàng thì tôi không phải tích vào đây nữa mà tôi tích thẳng vào khu vực màu xanh lá cây này. Chọn luôn. Tích vào màu xanh này, chọn luôn. Và tích vào màu tím này, chọn luôn. Đó. Thì đấy, Auto Select nó có giá trị như vậy.
Auto Select có giá trị là chọn đối tượng theo khu vực màu, khu vực của đối tượng đó trên cái màn hình của các bạn. Và cái này nó chỉ dành cho những các bạn mới học thôi nhá. Rồi, ok, tiếp theo. Ở đây thì tôi sẽ lui sang bên tay phải cho các bạn. Ở đây nó có một biểu tượng là Show Transform Control. Thì có nghĩa là gì? Đây là cái tính năng sẽ làm cho các bạn là thay đổi được kích thước của một đối tượng được. Và cái này cũng chỉ là dành cho những người mới học thì mới tích vào đây thôi. Bạn tích vào đây này. Tôi đang ở layer xanh lá cây nhé. Tôi cho các bạn xem này. Nếu các bạn ấn vào Show Transform Control thì ngay lập tức nó sẽ tạo ra một cái gì ạ? Ctrl trừ thu nhỏ lại nhé. Thì ngay lập tức nó sẽ tạo ra những cái đầu điểm chốt, điểm neo cho các bạn. Đây, điểm chốt, điểm neo cho các bạn đây ạ. Nó có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 đầu điểm chốt này. Tương ứng với giá trị là các bạn có thể phóng to và thu nhỏ được. Ví dụ bạn cầm máy bạn thu nhỏ lại thì nó sẽ được như này. Đấy, nó thay đổi kích thước đối tượng mà. Và nhớ một điều rằng là đối với phiên bản từ 2020 đến 21 đến 22 và đến 23 thì cái tính năng phóng to và thu nhỏ kích thước của đối tượng trên đây đó đồng dạng thì không cần phải ấn cái gì cả. Chỉ cần ấn vào biểu tượng đó và phóng to thu nhỏ như bình thường thôi. Còn tất nhiên là cái đối tượng này của các bạn, bạn giữ phím Alt thì nó sẽ có đồng tâm cho các bạn. Nên là bạn muốn là đồng dạng thì có rồi. Nhưng mà đồng tâm thì bạn chỉ cần giữ phím Alt thôi. Bạn ra góc, bạn kéo như này thì tự khắc nó sẽ chọn vào cho bạn luôn. Đó. Còn những tính năng là CC 2017 hất xuống thì các bạn sẽ nhớ là chúng ta khi muốn phóng to thu nhỏ thì phải giữ Shift thì nó mới đồng dạng được. Đấy là sự khác biệt. Được không ạ? Ok. Và sau khi làm xong bạn ấn vào chữ V cho tôi hay tương ứng với lệnh là Enter. Đó. Xong rồi. Rồi, nhưng cái này chỉ dành cho một người mới học thôi nhé. Và cái lệnh mà thay đổi kích thước của đối tượng ở đấy thì người ta sẽ có một lệnh là Ctrl T. Các bạn nhớ nhá. Dùng lệnh là Ctrl T chúng ta sẽ ra một cái biểu tượng giống như là Show Transform Control. Nhưng đây là lệnh. Nên là khi tích xong Enter thì nó mất luôn cái biểu tượng đấy cho các bạn. Nhớ nhá. Tôi đang chọn ở đây xanh lá cây, tôi ấn vào Ctrl T, đóng khung lại. Ctrl T chính là lệnh thay đổi kích thước của đối tượng. Và khi thu nhỏ lại như thế này, tôi thấy ưng ý rồi thì tôi ấn vào biểu tượng làm sao? Enter. Enter là rất này. Thì ngay lập tức nó lại trở về như bình thường. Nó không giống như cái thằng Show Transform là ấn Enter rồi nhưng vẫn còn này, nhìn này Enter là vẫn như thế. Đó, nó khác nhau như vậy thôi. Đó, thì tôi hay dùng lệnh là Ctrl T. Và sau này khi mà các bạn dùng cho chuyên nghiệp rồi thì chúng ta sẽ dùng lệnh Ctrl T. Được chưa? Thì trong cái phần Ctrl T của chúng ta nó có những tính năng như sau. Ctrl T này, một đối tượng. Để muốn thay đổi từng chiều của một đối tượng nào đó, các bạn sẽ dùng phương pháp như sau là giữ thêm phím Shift. Shift là thay đổi từng chiều. Đó, lên trên xuống dưới, sang phải, sang trái. Đó, đấy là giá trị. Các bạn sẽ chọn cho tôi một cái thuộc tính tiếp theo là bạn ra góc của biểu tượng thì nó sẽ tạo ra biểu tượng xoay cho các bạn. Đó, thấy chưa? Tính năng xoay. Và tất nhiên là trong quá trình khi xoay thì các bạn giữ Shift cho tôi thì nó này là mặc định của máy, nó sẽ xoay giật. Và tất nhiên là nó sẽ xoay cho các bạn những cái đoạn là ví dụ 90 hoặc là bao nhiêu độ đấy là tùy của các bạn nha. Nó có hai phương pháp xoay tự do và xoay thứ hai là xoay theo mặc định của máy thì phải giữ thêm phím Shift khi xoay. Và khi xoay thì phải là góc, đấy là giá trị. Đó. Và sau khi làm xong thì bạn ấn Enter cho tôi lúc này thì chúng ta sẽ có một cái tính năng là chúng ta sẽ new file. Bước đầu tiên là chúng ta học về mở file, chúng ta học về tạo file rồi, cho nên trên xuống dưới rồi, chúng ta xóa rồi, chúng ta đổ màu rồi, chúng ta chọn đối tượng rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ có một cái tính năng tiếp theo cho các bạn, đó là gì? Trước khi tôi nói về lệnh xếp thì các bạn nhìn đây cho tôi, đó là gì? Chúng ta phương pháp số 2 là chúng ta muốn chọn vào layer thì các bạn hãy chuột phải vào cái vùng của layer đó. Và cái layer nào đầu tiên xuất hiện thì có lẽ là chính là nó. Thì đây là phương pháp dành cho những người mới học. Mới học thì dùng cái này thôi. Còn sau này khi mà các bạn học sâu rồi thì nó sẽ có những lớp về hòa trộn thì chúng ta không thể dùng phương pháp này, mà lúc này chúng ta sẽ dự đoán và phân tích có thể chọn được đúng layer được nhá. Sau này có nhiều layer khác nhau. Ok. Thì các bạn nhìn tôi chọn vào đây phát đúng vào xanh lá cây. Tiếp theo tôi không ấn Auto Select nha, tôi chuột phải tôi chọn vào layer 2 và tôi chuột phải chọn vào tiếp theo khu vực của nó mà, chuột phải chọn vào đấy thì layer đầu tiên mà. Đó, thì đây là cái cách chọn layer nhá. Rồi, sau khi mà chọn layer thì ngoài giá trị là chọn vào đây, chọn vào đây, chọn vào đây cũng thế, được chưa? Rồi, bây giờ tôi sẽ cho các bạn xem là sau khi làm xong một cái file thiết kế
đã tạo rồi thì đôi lúc chúng ta cũng phải new file lại để chúng ta ngày mai làm tiếp và chúng ta có thể làm trên file gốc của chúng ta được. Thì các bạn nhớ nha, sau khi làm xong các bạn sẽ chuột file, chọn vào file rồi chọn vào biểu tượng là Ctrl S là new cái file này lại. Và nào sau khi new cái file này lại thì các bạn hãy để cho tôi ở cái giá trị đầu tiên cho các bạn, đó là desktop. Và sau khi đợi chọn desktop xong thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là tôi sẽ đánh một cái tên, ví dụ bài tập 1. Ok, bài tập 1 Photoshop, được chưa? Và cách đuôi Photoshop nó mặc định cho các bạn đó là file Photoshop PSD, PDD và PSDT, được chưa? Và các bạn lưu ra như này. Đây là một file và ấn OK thôi, đã xong. Tiếp theo của các bạn đó là gì ạ? Khi mà tôi dịch chuyển sang bên tay trái như này, tôi lại ấn vào file và tôi lưu lại thì các bạn nhớ nhé, tôi lưu lại như thế này thì ngay lập tức nó phải vào đúng cái file gốc của chúng ta, được chưa? Bây giờ tôi muốn lưu cái file này để tôi muốn copy cho người khác thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó sẽ có lệnh là file và chúng ta chọn vào Ctrl Shift S. Bởi vì Ctrl S chúng ta đã lưu rồi thì bây giờ chúng ta muốn lưu vào một file mới riêng biệt để copy cho người khác, để đưa cho người khác và để làm theo một phương án khác thì các bạn hãy chọn cho tôi là Ctrl Shift S là như thế này. Và sau khi Ctrl Shift S xong thì tôi sẽ khi không phải ghi một nữa mà tôi sẽ đi ghi là 112, được chưa? Và sau khi tôi ghi rồi ấn OK lúc này thì tôi sẽ thay đổi này, cái file này nó sẽ tự thay đổi này. Các bạn sẽ nhìn lên đây là ghi này, cái thanh này ở trên này các bạn ghi là bài tập 1 Photoshop để ấn OK phát thành cái này là 12 luôn. Đó. Thì đây là giá trị new file. Và sau khi new file xong thì các bạn hãy chọn cho tôi giá trị là ở cái thanh này nó ghi tên của file của chúng ta. Nó có màu xanh lá cây và chúng ta sẽ có thể tắt nó đi. Nút tích nha, tích vào đây là nút tắt này. Và sau khi tắt xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là file của mình ở đâu. Được chưa? Thì lúc này chúng ta sẽ có một giá trị như sau là các bạn có thể mở file. Mở file bằng cách nào? Chúng ta chọn vào file. Chúng ta chọn vào Ctrl O chính là cách mở file nha. New file rồi. New ở ngoài desktop rồi. Thì bây giờ tôi sẽ mở file. Và trong quy trình mở file thì tôi để ở ngoài desktop thì các bạn gì này, tôi cầm tôi kéo đây nó có xem là bài tập 1. Và tôi chọn vào đây tôi ấn open thì tự khắc nó sẽ mở cái tên file lên cho các bạn. Được chưa? Ok. Và trong cái mở file của chúng ta nó cũng có một cái thuộc tính nữa cho các bạn là ấn vào file và Ctrl O. Thì chúng ta có thể là ngoài mở file ra thì chúng ta có thể là mở cái ảnh. Bởi vì trong thiết kế thì đôi lúc là cần dùng ảnh. Đó. Các bạn nhìn thấy không ạ? Rồi, chúng ta chọn vào file và chúng ta lại ấn vào Ctrl O. Tiếp theo một lần nữa thì chúng ta lại sổ xuống và chúng ta sẽ chọn vào ảnh của chúng ta. Đó. Và ngay tức là khi mở file ra, mở file ảnh ra thì lúc này nó sẽ có 3 cái tab cho các bạn. Tab số 1 là file thiết kế của mình. Tab số 2 là cái tư liệu ảnh của các bạn thiết kế. Và tab số 3 chính là một tư liệu tiếp theo. Đó. Các bạn có thể mở lên như này. Bởi vì trong nguyên tắc về thiết kế Photoshop thì chúng ta phải mở rất nhiều file để chúng ta có thể đưa sang thì nó mới đúng nghĩa của nó được. Đó. Rồi, các bạn hiểu về cái phần này chưa nhỉ? Alo. Mở file, new file, đổ màu, phóng to, thu nhỏ, thay đổi kích thước. Đó. Cả nhà mình ơi, cả nhà mình nghe được phần này chưa nhỉ? Thầy ơi. Rồi, bây giờ thì chúng ta sẽ đi đến phần tiếp theo, đó là gì ạ? Chúng ta sẽ học về vùng chọn. Các bạn ghi đi. Vùng chọn của Photoshop. Rồi, các bạn nhìn vào đây. Trước khi làm điều đấy thì bây giờ tôi sẽ tắt file này đi. Một file, tôi tắt vào file thứ hai và tôi sẽ tắt vào file thứ ba. Lúc này chúng ta sẽ quay trở lại đầu tiên của các bạn, đó là gì? Cách mở tạo ra một khổ giấy mới. Thì lúc này tôi nhắc lại cho các bạn, tôi chọn vào new file. Lúc này tôi sẽ chọn cho nó đơn vị là bài tập 1, tôi ghi là BT1. Và tiếp theo tôi chọn là đơn vị là 1200, phần thứ hai tôi sẽ chọn là 600 và tiếp theo thì tôi sẽ chọn là resolution là 150. Sau khi chọn xong thì các bạn sẽ ấn vào create cho tôi thì ngay tức là tôi đã tạo ra một cái khổ giấy mới. Và việc đầu tiên tôi sẽ chọn cho nó một cái màu. Được không ạ? Ví dụ tôi có thể chọn màu trầm như thế này, tôi sẽ đổ vào bằng lệnh lá Alt, giữ chặt phím Alt và ấn vào nút delete là các bạn sẽ đổ màu phía trên của miếng màu đó. Rồi. Phần thứ hai, cái vùng chọn của chúng ta là gì? Thì lúc này đến đây chúng ta phải nhắc lại cái lệnh cũ của chúng ta. Nguyên tắc là gì? Cứ vẽ ra một đối tượng mới hay là làm cái gì đó để tạo ra đối tượng thì phải có một layer mới.
mà đã có layer mới thì các bạn phải nhớ cho tôi là gì? Tôi phải lập ra layer mới nhá. Lúc này sau khi có layer mới xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái vùng chọn. Thì cái vùng chọn đầu tiên chúng ta làm quen đó là vùng chọn hình vuông, vùng chọn hình tròn. Và tất nhiên đây là những cái vùng chọn rất là cơ bản cho các bạn, có thể là 1 pixel theo chiều nằm ngang và 1 pixel theo chiều nằm dọc. Đó, các bạn nhìn thấy chưa? Ok. Thì lúc này sau khi mà các bạn hiểu về thuộc tính đấy rồi thì các bạn sẽ làm sao ạ? Chúng ta sẽ vẽ vùng chọn. Thế nào gọi là vùng chọn? Thì các bạn nhớ nhé, tôi vẽ một cái vùng chọn xong thì tôi đổi màu thì nó chỉ áp dụng trong vùng chọn thôi. Đúng không ạ? Đó, các bạn nhìn nhá. Lúc này chúng ta sẽ chọn một cái vùng chọn. Lúc này chọn một giữ chặt chuột. Các bạn tích vào đây và giữ chặt chuột thì nó sẽ sổ ra cho tôi 4 cái phần này. Và lúc này chúng ta sẽ có một cái vùng chọn hình vuông. Chúng ta vẽ một cái hình vuông đây. Và nhớ một điều rằng là tôi đang dùng trên một cái layer, đó là layer mới của tôi là layer 1. Và tôi được quyền chọn cho nó một cái màu tên là vàng. Được chưa? Màu vàng và màu xanh là hai màu đối nghịch của nhau. Các bạn có thể dùng cái lệnh như sau là các bạn sẽ dùng lệnh là Alt Delete, là chính là đổ màu phía trên. Đó. Và sau khi tôi vẽ vùng chọn xong rồi thì các bạn sẽ nhìn thấy một cái giá trị như sau là tôi ấn vào Ctrl D. Được chưa? Là dứt lệnh vùng chọn. Đổ màu xong thì các bạn sẽ đổ màu và dứt lệnh vùng chọn cho tôi. Được chưa? Ok, tiếp theo. Các bạn sẽ nhìn thấy ở đây tôi có một cái vùng chọn tiếp theo nữa thì tôi lại vẽ một cái vùng chọn ra là có thể là hình chữ nhật nằm ngang. Thì theo thông lệ bình thường tôi lại làm ra một cái layer mới, bởi vì cứ có một cái layer mới thì sẽ có một đối tượng mới nằm trên nó, nên tôi sẽ tạo ra như thế này và tôi lại chọn một cái màu tiếp theo, cũng có thể là sắc độ cao. Ok, và lúc này tôi đổ bằng màu bằng lệnh là Alt Delete là tôi sẽ đổ màu được, và tôi sau khi đổ màu xong hoàn thành cái công việc của tôi thì tôi sẽ dùng lệnh là Ctrl D. Đó, đã xong. Tiếp theo cũng tương tự như vậy, tôi sẽ dùng một cái chiều nằm dọc. Các bạn có thể vẽ một cái chiều nằm dọc ngắn bé tí xíu như này cũng được, có nghĩa là cho cái vùng chọn của chúng ta có thể là vuông, tròn, tam giác, có thể là rộng, dài, hẹp, tùy theo tính chất của các bạn. Sau khi tôi gọn vùng chọn xong thì tôi lại lập ra một layer mới. Sau khi đã có layer mới xong thì tôi lại đổ màu bằng lệnh là Alt Delete. Các bạn sẽ nhìn thấy, được chưa? Rồi, chúng ta ấn vào Ctrl D, được chưa? Ok, thì các bạn sẽ nhìn thấy, và lúc này chúng ta cũng có thêm một cái nữa là trong quy trình khi dùng vùng chọn, bạn có thể sử dụng phím cho tôi, đó là phím Shift. Khi vẽ thì ngay tức cái vùng chọn bạn vẽ ra nó trở thành hình vuông. Còn nếu không có Shift thì ngay tức nó chỉ thành chữ nhật nằm ngang, nằm dọc. Đó, nhá, nhớ nhé. Bạn nào muốn tạo ra một cái vùng tròn vuông vắn thì bạn sẽ phải làm cái thao tác là vẽ vùng chọn, vẽ ra này, giữ chuột này, giữ nguyên chuột này, vẽ giữ, đừng buông chuột ra và giữ Shift, tích vào đây. Thì lúc này chúng ta lập ra một layer mới và tôi đổ một cái màu cho các bạn. Ví dụ lúc này tôi sẽ chọn một cái màu nó sáng hơn như thế này chẳng hạn, được không ạ? Dùng lệnh là Alt Delete là tôi sẽ đổ màu và Ctrl D dứt lệnh, được chưa? Ok, vậy thì sau khi mà các bạn hiểu về cái thuộc tính của chúng ta là gì, vùng chọn rồi, thì chúng ta sẽ hiểu về điều đấy. Và có nhiều người khi vẽ vùng chọn xong, tôi giữ Shift tôi vẽ vào đấy, được chưa? Giữ Shift là hình vuông rồi. Và lúc này các bạn sẽ có ngắn, dài, cao, thấp. Tại sao tôi tạo ra giá trị này? Thì các bạn nhìn này. Có những lúc khi vẽ vùng chọn xong xảy ra một vấn đề. Vùng chọn bé quá. Vùng chọn to quá. Thì người ta sẽ có một cái lệnh là điều chỉnh cái vùng chọn, cái kích thước của vùng chọn, chứ không phải là kích thước đối tượng nhé. Bởi vì kích thước đối tượng thì chúng ta học là Ctrl T rồi. Ctrl T là thay đổi rồi. Thì bây giờ chúng ta muốn thay đổi kích thước của vùng chọn, chúng ta làm bằng cách nào? Thì các bạn lưu ý cho tôi và ghi cho tôi đó là gì? Ctrl T. Ctrl T là gì? Thay đổi kích thước. Nhưng bạn muốn thay đổi cái vùng chọn thì việc đầu tiên là bạn phải trở về vùng chọn. Đấy, tôi trở về vùng chọn rồi. Tôi sẽ chuột phải vào vùng chọn đó thì người ta sẽ có lệnh là Transform Selection. Transform Selection là chính là gì? Là chọn thuộc tính thay đổi kích thước của vùng chọn. Bạn ấn vào đây cho tôi. Và lúc này nó sẽ tạo ra các đầu điểm chốt cho các bạn. Thì bạn cầm đối tượng này bạn kéo cho tôi, được chưa? Bạn có thể kéo to như này, được chưa? Đó.
Và bạn có thể dịch chuyển đối tượng này sang bên này được không ạ? Đó nha, các bạn nhìn nhá. Và sau khi bạn ưng ý rồi thì bạn ấn Enter cho tôi. Thì lúc này vùng chọn chúng ta đúng nghĩa của nó là tôi thay đổi kích thước nhưng chưa có đổ màu. Thì để muốn đổ màu thì lại phải con layer mới. Và đã có layer mới thì tôi sẽ chọn một cái màu như sau nào. Ví dụ tôi có thể chọn vào tím như thế này. Tại sao tôi lại chọn tím như này? Bởi vì cái tím này nó đá tí xanh. Thì khi đặt vào đây thì nó mới dễ chịu được. Ok, lúc này tôi sẽ lập ra một layer mới rồi. Tôi có màu tím rồi, tôi đổ màu bằng lệnh là Alt Delete thì lúc này tôi đã có được thuộc tính rồi, Ctrl D. Được chưa? Rồi, lúc này chúng ta chuột phải chọn vào đối tượng, chọn nó. Chuột phải chọn vào đối tượng, chọn nó. Chúng ta chuột phải chọn vào đối tượng, chọn nó. Và chúng ta chuột phải chọn đối tượng, chọn nó. Và chúng ta chuột phải chọn đối tượng, chọn nó. Được chưa? Đấy thì các bạn sẽ nhìn thấy là trong cái quá trình khi mà mình làm về màu sắc rồi thay đổi kích thước rồi các thứ thì người ta sẽ dùng cái giá trị về vùng chọn đó. Và vùng chọn thì các bạn nhìn thấy là khi vùng chọn của chúng ta vẽ xong, đối tượng vẽ xong thì tôi được quyền ấn vào Ctrl T, có những đối tượng tôi để như này nhưng có đối tượng tôi giữ Shift tôi quay như này, được chưa? Rồi có những đối tượng thì tôi ấn vào Ctrl T tôi lại chọn cái này giữ Shift tôi lại xoay như thế này được không ạ? Rồi. Tiếp theo tôi lại chọn vào đối tượng này, tôi ấn vào Ctrl T và tôi giữ Shift tôi xoay vào đây thì khi giữ Shift nó có một cái đặc biệt rất là quan trọng đối với những người designer. Đầu tiên đó là khi bạn xoay bao giờ cái hướng của nó cũng cực kỳ chuẩn. Bởi vì xoay theo mặc định mà, chứ còn là xoay tự do như này là bó tay nhá. Đừng xoay như vậy, hãy xoay như này cho tôi. Được chưa? Đó, các bạn có thể kéo cầm này kéo dài ra, giữ Shift kéo dài ra. Đấy, Enter. Cũng tương tự như vậy, chuột phải chọn với đối tượng người Ctrl T và giữ Shift xoay lên như này thì các bạn sẽ nhìn thấy cầm giữ Shift là kéo này theo chiều này. Đó, thì các bạn có thấy là cái ngẫu hứng của thiết kế của chúng ta đã khác biệt lắm rồi đúng không ạ? Rồi, thì lúc này tôi vừa dạy cho các bạn cái vùng chọn rồi, được chưa? Và cái vùng chọn chúng ta tạo ra những cái hình rất là cơ bản như màu sắc này, nhảy ngắn dài cao thấp như này rồi. Thì bây giờ chúng ta sẽ học tiếp theo là lệnh nhân bảng, là copy đấy, được chưa? Rồi để có lệnh copy cho trên phiên bản của Photoshop thì chúng ta học bằng cách nào? Nhớ nhé. Để muốn copy một đối tượng nào đó, chúng ta sẽ chuột phải vào đối tượng đó. Chúng ta có những lệnh copy như sau: giữ phím Alt trên bàn phím, Alt giữ chặt. Thì ngay tức cái con chuột của bạn nó có hai cái biểu tượng, đó là màu đen và màu trắng, có nghĩa là báo hiệu cho việc là chuẩn bị tinh thần copy. Chúng ta sẽ chọn vào giữ phím Alt, chúng ta sẽ kéo sang phải là cách copy. Được chưa? Rồi, xóa đi nếu không thích. Chuột phải vào cái màu vàng, các bạn muốn copy lần thứ hai thì đây là cái lệnh thứ hai tôi nói cho các bạn, đó là lệnh Ctrl G. Ctrl G là ở giữa chữ H và chữ K đấy, Ctrl G cho các bạn chính là copy. Và lúc này đối tượng copy sẽ trùng với đối tượng dưới luôn. Các bạn nhìn nhé, Ctrl G. Đó, có hai miếng đấy và lúc này tôi kéo ra. Đó, thì đấy là cách copy. Đấy, copy đối tượng nó chỉ có như vậy thôi. Và chúng ta sẽ dùng cả hai, các bạn nhớ nhé. Đấy, tôi vừa nói cho các bạn. Vậy copy để làm gì thì các bạn nhìn này. Tôi sẽ dạy cho bạn tiêu chí về, trong thiết kế đồ họa người ta sẽ có tiêu chí gì? Gần thì rõ, xa thì mờ. Vậy thì phải có chính phụ, chính thì phải rõ, xa thì mờ. Thì người ta sẽ dùng cái gì cho cái việc mà hôm nay chúng ta thiết kế? Thì các bạn nhìn này, tôi chuột phải chọn vào đấy, màu tím. Tôi muốn cái này nó mờ đi. Thì trong cái bảng layer của các bạn nó có một cái thành phần rất hay, nó có tên là opacity. Đấy, nhìn thấy opacity chưa? Ok, và cái opacity này nó có một cái tính năng cho các bạn, thì bạn sổ xuống cho tôi, bạn kéo này thì ngay tức là hình nó sẽ mờ đi. Đó, các bạn nhìn thấy mờ đi chưa? Rồi cũng tương tự như vậy, tôi lại chuột phải chọn vào cái miếng hình này là màu xanh, tôi lại chuột phải chọn vào màu opacity, tôi kéo như này. Đó. Và tiếp theo tôi sẽ chọn vào miếng màu cam, tôi chọn vào đây thì tôi lại kéo vào opacity thì các bạn nhìn thấy không? Nó sẽ là trầm đi cho các bạn theo cái điều mà các bạn mong muốn, bởi vì đây là cái background tôi muốn làm ra và cái miếng màu vàng tôi đặt vào đây. Được chưa? Ok. Và lúc này các bạn nhớ là cái opacity của chúng ta là tự kéo, nhưng còn một loại thứ hai là opacity chúng ta tự đánh thông số nằm ngang trên bàn phím của các bạn. Các bạn nhìn thấy cái bàn phím trên laptop của các bạn chưa? Nó có biểu tượng con số là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Còn nếu mà bạn nào full thì nó sẽ có một cái ô bên tay phải của các bạn cũng ghi là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 là số. Thì các bạn chỉ việc làm sao? Chọn đúng layer. Bạn muốn thông số bao nhiêu thì bạn tự đánh vào. Ví dụ thông số của thằng tím này đang là 53.
tôi chỉ cần ấn vào số 4 trên bàn phím của các bạn là ngay tức có 40%. Các bạn ấn vào 7 sẽ là 70%, các bạn ấn số 9 là sẽ 90%, được chưa? 8 là 80%. Các bạn cũng tương tự như vậy, cái này bạn ấn vào số 4, cái này các bạn ấn vào số 6, cái này các bạn có thể ấn vào số 8 đó, hoặc số 3 đó. Mọi người nhìn thấy chưa? Vậy thì cái giá trị mà khi chúng ta copy ra như này thì nó sẽ tạo ra các thương hiệu cho các bạn về background để làm cho thiết kế chúng ta đẹp. Nhưng đây mới chỉ là hiểu về công nghệ thôi. Còn cái vấn đề đầu tiên mà chúng ta mắc phải đó là khi thiết kế thì chúng ta phải học về thiết kế bố cục. Các bạn nhớ nhé, bố cục là gì? Bố cục là sự sắp xếp các đối tượng nội dung của chúng ta trong một cái hình. Có thể hình đấy là hình chữ nhật, có thể là hình đấy là hình gì? Là chữ nhật nằm dọc và chữ nhật nằm ngang. Nằm ngang thì là banner, nằm dọc sẽ là poster. Vậy thì trong một thiết kế của chúng ta nó gồm có bao nhiêu phần? Phần thứ nhất là hình ảnh này, phần thứ hai là text này, phần thứ ba là logo này. Vậy thì bạn phải sắp xếp làm sao để cái nhân vật chính của bạn nó phải rõ, nó phải nhìn được, thì đấy là giá trị. Cái text của bạn phải sắp xếp làm sao để cho người ta đọc được. Đó, được chưa? Ok, vậy thì sau khi mà chúng ta hiểu được điều đấy thì chúng ta lại chọn vào đối tượng và chúng ta xóa đi nha. Chuột phải chọn thằng số 1, ấn đi, xóa đi, chuột phải thằng số 2, xóa đi, chuột phải thằng số 3, xóa đi, và chuột phải thằng số 4, xóa đi, và chuột phải thằng số 5, xóa đi, được chưa? Cũng tương tự như vậy thì bây giờ chúng ta sẽ đi đến cái phần là thiết kế bố cục dạng cơ bản như sau. Thì lúc này nó sẽ áp dụng cho giá trị đó là hình vuông. Các bạn nhớ nhé, lúc này tôi sẽ chọn hình vuông như sau. Trong thiết kế của chúng ta nó gồm có 3 phần. Tại sao lại 3 phần như này? Thì trong cái thiết kế các bạn để ý cho tôi, trong Windows người ta có một cái lệnh là Windows và chọn vào cái gì nhỉ? Chúng ta chọn vào GUI. Đâu rồi? Chúng ta sẽ chọn vào cái view, chúng ta chọn vào GUI. Và lúc này thì chúng ta sẽ có một cái biểu tượng là New GUI này. Có nghĩa là tạo ra cái đường lưới cho các bạn để khi các bạn tạo ra một cái thiên về kỹ thuật, nhưng nó sẽ giúp ích cho các bạn những cái phạm vi của cái hình ảnh, phạm vi của text của các bạn sắp xếp trong một bố cục làm sao chuẩn nhất. Để khi mà các bạn lên một cái phương án cho một cái thiết kế banner hay poster hay cái gì đó thì ít nhất nó cũng phải đạt một cái tiêu chí là chuẩn theo dạng cơ bản. Chứ còn nói thật cho các bạn biết là cứ theo đúng thông số thì trong thiết kế đồ họa chúng ta không thể nào mà áp dụng một cách máy móc được. Bởi vì khi làm cho người Việt Nam của chúng ta thì đôi lúc nó còn thiên về cả cảm xúc nữa. Các bạn biết kiến thức đó nhưng không đồng nghĩa việc là bạn áp dụng một cách máy móc. Thì xin nói những ông áp dụng máy móc thì chắc chắn đi thi đấu chỉ có chết thôi. Các bạn nhìn thấy New Layout chưa? Ok. Và sau khi New Layout xong thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó sẽ có cột nằm dọc và nằm ngang cho các bạn. Cái column này là 8 cột, các bạn hãy chọn cho tôi là số 3. Chia 3 thôi. Chia 3 cái ô ra. Và tiếp theo cái khoảng cách giữa các cột đấy thì nó đang là 20 pixel thì lúc này tôi để về 0 cho các bạn. Cho các bạn nhìn thấy tôi chia 3 chưa? Thì bình thường khi thiết kế một giá trị về thiết kế ảnh của chúng ta thì cái ảnh nó sẽ chiếm 1/3, còn cái text sẽ chiếm 2/3 còn lại chẳng hạn. Còn nếu không thì bạn sẽ chơi một cái trò như sau là ảnh của chúng ta chiếm 2/3, còn cái text của chúng ta có thể chiếm 1/3 tùy theo tính chất. Được chưa? Ok, và lúc này thì các bạn sẽ nhớ cho tôi là đây là gì? Cột, là số cột chia. Và đây là GUI, GUI chính là khoảng cách giữa các cột. Nha. Và lúc này thì tùy theo tính chất của các bạn, bạn thích như thế nào thì nó sẽ được như thế đấy. Ví dụ, trong nguyên tắc khi thiết kế thì đôi lúc khi thiết kế cho báo hoặc là dàn catalog thì những cái này nó rất quan trọng. Nhưng hôm nay tôi chỉ nói về bố cục và bên nào đặt text và bên nào đặt như nào thôi. Bạn có thể chia làm 6, bạn có thể chia làm 9 cho tôi cũng được. Ví dụ trong trường này tại sao tôi lại chia 6? Ví dụ 3, 6, 9, 12 và 24. Đấy là tùy theo tính chất của các bạn. Ví dụ đối với những bạn nào thiết kế web thì người ta sẽ chia làm 12 nhé, các bạn nhớ nhá. Ok, lúc này tôi sẽ chọn là số 6 thì nó sẽ được như này. Thì lúc này nó sẽ chia 2 cột. Tại sao 2 cột? Đấy. Và từ cái số cột còn lại bạn lại chia tiếp, bởi vì làm sao nó có thể theo tỷ lệ vàng của các bạn. Được chưa? Rồi, ok, tôi sẽ chọn 3 cột cho các bạn dễ nhìn nhá. Rồi, sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta cũng có một cái giá trị tương tác như sau. Tôi ấn ok thì lúc này là đường lưới nó sẽ có như này. Và cái đường lưới này tắt bật nó rất là dễ, bởi vì là chúng ta ấn vào Ctrl H là tắt và bật, Ctrl H là tắt và bật cái lưới đi. Và lúc này sau này khi làm xong thì bây giờ các bạn có đồng ý với tôi là tôi muốn tạo ra một cái vùng chọn theo đúng tỷ lệ, tôi muốn đặt một cái ảnh vào đây thì bằng cách nào? Thì nhớ một điều rằng chúng ta sẽ chọn vào đây Layer Mode.
Có nghĩa là tạo ra một đối tượng mới đấy thì phải có layer mới, mà đã có layer mới thì phải làm sao? Phải có đối tượng mới nằm trên nó. Thì tôi dùng vùng chọn đầu tiên mà tôi dạy cho các bạn. Hãy dùng cái biểu tượng như sau là cầm và vẽ vào đây thì tự khắc nó bắt vào điểm cho các bạn, rất là dễ dàng, được chưa? Rất dễ luôn. Và sau khi làm xong thì tôi sẽ lập ra một layer mới và tôi đổ màu cho nó. Và đổ màu lúc này tôi mạn phép và chọn một cái màu vàng để nó sự nổi bật trên cái nền thiết kế đó. Tôi dùng phím Alt Delete là đổ màu phía trên. Và sau khi đổ màu phía trên xong thì tôi ấn vào Ctrl D là rất lệnh vùng tròn. Và sau đó thì ấn vào Ctrl H để nó không bị tranh chấp nữa. Bởi vì lúc này tôi muốn nhìn đúng phiên bản thiết kế của tôi. Thì tôi dùng như này. Thì phiên bản đầu tiên của các bạn bên tay trái nhé. Các bạn nhìn thấy chưa? Đây là một trong những cái màu vàng đấy. Sau này sẽ là nơi đặt ảnh của các bạn. Được chưa? Rồi. Tiếp theo cũng tương tự như vậy. Với cái tiêu chí này tôi được quyền làm sao? Tôi có thể nhân bản cái màu vàng này nên làm 2 được không? Thì các bạn nhớ nhá. Muốn nhân bản thì người ta có thể dùng lệnh là Ctrl G. Được không? Thì lúc này Ctrl G thường những đối tượng là Ctrl G thường nằm ở phía trên như nhá, nên nó sẽ sinh là layer 2 copy. Nên tôi tạm thời chọn cho nó một cái layer 2 này, đó là gì? Tôi chọn nhá. Tôi tên là gì? Được không? Tôi ghi là khung ảnh, sau này sẽ là nơi có ảnh, tôi sẽ đặt là khung ảnh. Còn cái layer dưới là layer màu vàng. Được chưa? Đây, layer màu vàng dưới đây, nhưng hai cái này nó đều là màu vàng nên các bạn sẽ thấy nó như nhau mà. Làm sao? Thì lúc này tôi đang nói cho bạn biết là cái thằng nào nhân bản thì tôi cho lên trên và tôi đặt là khung ảnh. Thằng phía dưới nhớ nhá, phải chuẩn xác cái này phía dưới. Thì tôi ấn vào Ctrl T và tôi nó to ra, giữ Shift tôi kéo theo chiều. Nó to hơn rồi đấy. Và lúc này vừa rồi tôi vừa dạy cho bạn là tiêu chí là để muốn tạo ra sự xa gần và chuyển sắc độ. Thì người ta làm bằng cách nào? Tôi ấn vào số 5 trên bàn phím. Thì các bạn sẽ nhìn thấy lúc này tôi tạo ra một cái opacity. Đây 50% đây hả? Đối tượng layer 2 tôi đặt 50% nên nó sẽ giảm như này. Được chưa? Và cái giảm này thì nó tạo ra một cái miếng thứ ba cho các bạn. Thì lúc này thiết kế đồ họa luôn luôn phải đặt một tiêu chí cơ bản. Đó là gì? Phải có đậm, phải có trung gian và phải có sáng. Có tỷ lệ to, vừa và bé. Và tất nhiên là khi bạn luyện như này, cứ càng luyện nhiều thì cái thiết kế của bạn càng ngày càng tối ưu được. Đây là một phương bản. Có nhiều người bảo thầy ơi, nhưng mà em muốn trang trí nó điệu hơn, nó đẹp hơn. Thì nhớ một điều rằng đây là một trong khuyết điểm của rất nhiều bạn design mà không bao giờ biết trang trí. Thì đây tôi nói cho các bạn xem. Có nghĩa là đây là những cái giá trị là chúng ta có thể vẽ thép, được không ạ? Chúng ta có thể vẽ thép như thế này. Và trong quy trình khi vẽ thêm như này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi vẽ xong phải đặt ra một layer mới, đúng không? Tôi đã dạy cho các bạn rồi. Đúng không? Cứ có vùng chọn phải có layer mới. Có layer mới thì chúng ta đổ màu mới thôi. Đến đây tên Ctrl D. Tôi có một cái sọc. Lúc này các bạn sẽ thấy là cái sọc này nó không dài bằng tất cả những đối tượng khác. Thì cái mắt của các bạn, thị giác của các bạn nó sẽ làm sao? Nó có ngắn dài cao thấp. Và tiêu chí như này thì các bạn sẽ làm sao? Chúng ta phóng to lên. Được chưa? Phóng to lên, phóng to bằng Ctrl cầu. Lúc này tôi vẽ một cái vùng chọn vào đây. Ok, và sau khi vẽ vùng chọn tôi đặt đúng chỗ, giữ Shift nhé. Giữ Shift để nó vuông nhé. Sau đó tôi đập ra một layer mới. Tôi lại đổ một cái màu bằng Andente. Thế là tự khắc chúng ta đã có được một cái chấm. Nó như thế này. Được chưa? Từ một cái chấm này các bạn có thể chọn một cái phương pháp như sau. Đó là tôi chuột phải, tôi chọn thằng đầu tiên là thằng này. Tôi giữ Shift, tôi chuột phải thằng này. Có nghĩa là gì? Shift là chọn thêm. Các bạn có thể cầm, nhìn đi. Tự nhiên chọn được cả hai sướng hơn. Chứ chẳng nhẽ bây giờ tôi muốn dịch chuyển cái thằng sang phải. Sau đó tôi chuột phải tại thằng trên, tôi dịch chuyển như thế thì nó rất mất thời gian. Nên chính vậy mà các bạn nhớ đầu tiên cho tôi đó là gì? Chuột phải chọn đối tượng chính là gì? Đối tượng đầu tiên. Giữ Shift chuột phải thằng thứ hai. Nhớ nhé. Chuột phải làm lại ấy. Chuột phải chọn thằng số 1. Được chưa? Đây. Rồi, để muốn chọn thêm, bạn giữ chặt phím Shift cho tôi, chuột phải, chọn thằng số 2, chọn layer thứ hai, chuột phải vào vị trí của nó, chọn thằng đầu tiên, layer số 2. Và sau khi chọn xong mà cái này có cảm giác mà không thay đổi nhiều thì tôi khuyên các bạn hãy ấn vào Ctrl E là ép nó lại thành 1. Và ép nó lại thành 1 thì không có biến đổi nhiều nữa thì lúc này cái file nó sẽ nhẹ hơn rất là nhiều. Các bạn nhớ nhé, Ctrl E là ép nó lại thành 1. Vậy thì lúc này tôi không cần phải làm gì hết. Layer 4 chỉ là layer gồm 2 thành phần vừa rồi đấy. Vậy thì sau khi đã có một đối tượng xong thì tôi ấn vào Ctrl trừ thu nhỏ lại để nhìn tổng quan. Ctrl cộng là phóng to để thiết kế một cách chi tiết. Tôi giữ phím Man, tôi lại copy xuống đây. Đó, các bạn nhìn thấy trang trí chưa?
Và sau khi tôi đã copy xong như này thì tôi được quyền ấn số 5. Số 5 là opacity bằng 50%. Lại giữ phím man, tôi lại kéo sang đây một tí nữa và chia đổ đây. Và tất nhiên tôi không để dạt như này, bởi vì làm sao tôi sẽ chia rất là đều nhau để nó tạo ra ấn số 3. Thì lúc này trong thiết kế của chúng ta hội tụ giá trị như sau là nó sẽ có nét mảng biểu tượng. Quên, nét mảng là một trong những giá trị tương phản. Nét đâu? Nét đây. Nó có ngắn dài đâu? Ngắn dài đây. Được chưa? Nó có to nhỏ đâu? Đây to, vừa, bé đây. Có ngắn dài đây, nó tạo ra nhịp điệu trong thiết kế của các bạn. Và đây là những chi tiết thiết kế khiến cho cái file của các bạn trông nó vui mắt hơn. Đó. Và cũng có thể là các bạn sẽ nhìn thấy cái khung này, các bạn không nhất thiết phải chọn như này, mà bạn có thể cầm này giữ shift dịch chuyển như này, dịch chuyển lên trên được không ạ? Đó, đấy là cách. Rồi các bạn có thể chuột phải chọn cái này, bạn có thể dịch chuyển làm sao đẩy lên xuống dưới được như này được không ạ? Đó. Có nghĩa là tùy theo sự sáng tạo của các bạn. Nhưng cái sự sáng tạo của các bạn phải có tính năng là gì? Cái khung này chúng ta xác định là sẽ là có ảnh đưa vào. Mà đã là có ảnh đưa vào thì các bạn nhớ một điều, đừng cho nó tùn mùn như thế này là vứt đi. Các bạn nhớ là cũng không bao giờ bị bóp méo hình cho tôi. Đó là giá trị. Được chưa? Rồi, phần còn lại với tay phải của các bạn thì chúng ta sẽ đặt cái gì ạ? Chúng ta sẽ có một cái logo, chúng ta phải có một cái text. Thì trong cái text khi thiết kế đồ họa của chúng ta nó phải gồm có cái gì? Nó phải có text to. Text to là text chính. Text chính là cái nội dung mà bạn muốn nói. Thì giá trị đầu tiên là chúng ta bố cục, gọi là bố cục trong khung. Đây là các thành phần của chúng ta. Đây là trong khung rồi. Thì đây là ngoài khung. Trong khung và ngoài khung. Đậm và sáng. Nét to và nét bé. Đấy, những cái thứ này tôi đang hội tụ trong bản thiết kế cho các bạn. Thì các bạn nhớ nhá, text của chúng ta là chúng ta phải chọn vào T. Nhớ nhé, tôi không giấu giếm gì cả. Vào ngay bài đầu tiên có thể làm thiết kế luôn, được chưa? Nhưng vấn đề đầu tiên tôi giải thích cho bạn bố cục đấy. Để buổi sau chúng ta sẽ có tư liệu chúng ta làm. Ồ, tại sao tôi hiểu rồi, tại sao thầy Khánh nói như này, đúng rồi, ok. Vậy thì nhưng có nhiều bạn cứ nghĩ rằng em thông minh lắm, em đã học rồi. Nhưng cái nền tảng của bạn hôm nay tôi nói thêm cho các bạn là tại sao phải có bố cục ngắn dài cao thấp, phải có nhịp điệu, phải có sự trang trí, phải có tương phản như thế nào. Đó, thì sau này chúng ta đi với hành trình được. Còn có nhiều người nói hàn lâm, tôi nói hàng năm cũng không bao giờ hết được. Nhưng vấn đề hàn lâm đấy chúng ta có hiểu không? Chúng ta chẳng nhẽ học vào mỹ thuật chúng ta phải vào học 4-5 năm học và hiểu à? Nhưng nhớ một điều rằng là nếu chúng ta ngày mai chúng ta ra trường, chúng ta đi làm thiết kế thương mại mà chúng ta làm đẹp và bắt mắt thì chúng ta được có cơ hội để làm việc. Còn cứ nói bảo là hàn lâm nó phải như này, nó phải chuẩn như này thì các bạn hãy mang về cái sự hàn lâm để dùng. Để làm gì? Bởi vì nếu mà hàn lâm mà không phù hợp với khách hàng thì xin nói với các bạn nhé, không ai thuê các bạn hết. Các bạn không làm thiết kế được cho ai đâu ạ. Đó, nên nhớ một điều rằng chúng ta học, chúng ta có rất nhiều cách học. Cách học thứ nhất là học trong trường. Nó có nền tảng cho bạn. Đây tôi là nói về kiến thức trong trường cho các bạn. Được chưa? Tôi học mỹ thuật công nghiệp. Đó, kiến thức trong trường có. Nhưng tôi sẽ vận dụng cái đó để nói về cái vấn đề về thiết kế, tôi trang trí làm sao cho nó đẹp hơn. Thì vấn đề là tôi áp dụng nó, và để muốn áp dụng nó thì phải kinh nghiệm, đúng không ạ? Rồi tiếp theo các bạn sẽ nhìn đây, tôi sẽ chọn text. Và trong cái phần text này thì các bạn nhớ cho tôi là các bạn tích thẳng màn hình. Tích thẳng màn hình. Được chưa? Và sau khi tích thẳng màn hình thì đối với phiên bản CC 2020 đến 21, 22, 23, 24 thì nó luôn luôn là tạo ra một cái đoạn text cho các bạn có sẵn rồi. Và lúc này sau khi tích dòng text xong thì các bạn hãy trở về phím về giúp tôi, giúp lại. Và lúc này cái text của chúng ta bé quá. Mà bé quá thì đây là đối tượng, cũng giống như các đối tượng khác thì các bạn sẽ phải làm cho đối tượng nó to lên, lớn lên. Có nghĩa là kích thước thay đổi. Thì chúng ta dùng bằng cách nào? Ấn vào Ctrl T. Với Ctrl T này thì bạn sẽ cầm đối tượng này, bạn kéo ra cho tôi một tí. Được chưa? Kéo ra cho tôi một tí. Được chưa? Và lúc này các bạn phải dùng một cái con mắt của các bạn, đó là cái khoảng khốc, độ thở. Các bạn sẽ dùng rất nhiều từ chuyên ngành. Độ thở của một đối tượng trong một cái hình còn lại. Được chưa? Có nhiều bạn là phạm luật ở chỗ này cho tôi. Đó có nghĩa là cái text của chúng ta đây, tôi kéo đấy. Được chưa? Thì nhớ một điều rằng các bạn sẽ nhìn cái text của tôi là nằm giữa một cái khoảng không màu xanh này. Từ cái mép của khung màu vàng đến cái chữ L. Và từ cái mép bên tay phải đến chữ M. Nó phải bằng nhau. Người ta gọi là nằm giữa khoảng không. Chứ không bao giờ đặt bên phải như này, không bao giờ đặt sang sát mép như này. Nhớ, bởi vì chúng ta là người mới học cơ bản thì chúng ta phải làm như này đã. Và cái text này các bạn sẽ nhớ một điều rằng đây là nội dung chính. Nên text nó phải làm sao? Rõ, text phải to,
Và các bạn sẽ nhìn thấy đây là một cái loại tách mà không có chân. Có nghĩa là gì? Tách của chúng ta trơn tuột. Các bạn có nhìn thấy cái này không ạ? Alo, tách trơn tuột, tách không có chân, tách trơn, tách nét dày. Đây, tách nét dày đây ạ. Nào, cả nhà mình ơi, cả nhà mình nghe cái đoạn này chưa nhỉ? Alo? Rồi, vậy thì cái tách này nó sẽ phù hợp với ngành nghề nào? Theo các bạn, nó có thể hợp với những cái ngành nghề như là máy tính, kiến trúc, xây dựng được không? Còn những cái phông mà mềm mại thì sẽ hợp với giá trị về con gái, mỹ phẩm. Đấy, thì đấy là giá trị đầu tiên chúng ta cảm nhận về phông chữ. Và tại sao tôi lại dùng một cái màu đó màu vàng? Bởi vì lúc này nó sẽ có giá trị trong thiết kế của chúng ta, nó phải có kéo màu. Bên tay trái của chúng ta có một miếng màu vàng rồi, thì bên tay phải của chúng ta phải có sự kéo màu là tôi kéo sang chữ. Các bạn hiểu cái này chưa à? Alo? Hiểu rồi ạ. Rồi, trong nguyên tắc dùng chữ người ta có thể dùng đầu tiên là một phông. Và phần thứ hai là có thể dùng hai phông. Và nhớ là không bao giờ dùng nhiều phông trên một bản thiết kế nha. Có nhiều bạn dùng 3, 4 phông, 5, 6, 7 phông. Không làm gì cả, chúng ta dùng một phông cho tôi. Được chưa? Vậy thì trong một phông đấy tại sao dùng được? Nhìn này, các bạn phải trở về phím T cho tôi. Tôi đang ở T mà, tôi chọn là T này. Thì ngay lập tức đây thanh thuộc tính của nó sẽ có gì? Tên phông, chế độ của phông. Phông chế độ này nó có gì? Nó có nét dày, nó có nét mỏng. Được chưa? Rồi, kích thước của phông, rồi trạng thái của phông. Thì các bạn nhớ này, có nhiều bạn khi mà chọn vào cái này rất buồn cười là khi để chế độ thuộc tính là none thì ngay lập tức cái phông chữ của bạn bị răng cưa. Tôi phóng to cho các bạn xem. Nhìn răng cưa chưa? Trông rất xấu, không hiểu tại sao. Đó. Thì các bạn nhớ là các bạn chỉ cần sổ xuống, bạn chọn vào sát cho tôi ngay lập tức là chế độ nét nó mềm hơn. Đó, đấy là lý do. Ok, bây giờ thì chúng ta sẽ ấn vào lệnh là Ctrl trừ là thu nhỏ để màn hình của chúng ta chính xác. Rồi, đây là text chính, nội dung chính. Được chưa? Thì chúng ta có thể chọn một cái phương pháp thứ hai, chúng ta copy cái phông này xuống phía dưới. Được chưa? Đây là nội dung cấp độ 1, cấp độ 2. Ví dụ trong lập trình người ta có H1, H2 và H3 đấy. Đó. Thì tôi sẽ chọn vào thuộc tính này là tôi sẽ chọn vào nó. Thì đây là thuộc tính của cấp độ 2, mà đã là cấp độ 2 thì phải làm sao? Chữ của chúng ta nó phải nhỏ hơn, nét của chúng ta mảnh hơn. Ok, thì chúng ta sổ xuống và chúng ta chọn vào nét mảnh. Thì ngay lập tức các bạn sẽ nhìn thấy ở đây chính là phụ của chúng ta đã có rồi. Bởi vì thằng trên là nét dày nhìn rõ hơn, và dưới thì nét phụ là như thế này, đúng không ạ? Ok, thì tôi ấn vào này Ctrl T và tôi kéo đây bằng nhau nhé. Đầu tiên kéo bằng nhau trước cho các bạn xem. Kích thước bằng nhau. Và lúc này tôi sẽ dạy cho bạn một tiêu chí là để muốn tạo ra một tỷ lệ vàng người ta có thể thiết kế bằng cách nào. Nhớ nhá. Đầu tiên các bạn sẽ chọn cho tôi là Ctrl T. Ctrl T là chính là cái lệnh mà thay đổi kích thước của đối tượng, thì nó cũng có thể áp dụng cho đối tượng và áp dụng cho chữ của các bạn. Thì hai cái bằng nhau rồi, kích thước chiều ngang bằng nhau rồi, bằng cái chữ trên chiều ngang rồi. Thì lúc này chúng ta giống như lệnh là transform của chúng ta là có kích thước chiều dài và chiều rộng. Đây là lệnh XY. XY là vị trí. Còn đây là kích thước của chúng ta, đây là 100% đấy. Thì đây là chiều ngang và đây là chiều cao. Bạn gõ vào theo tiêu chí của các bạn là bằng bao nhiêu. Ví dụ bạn chọn vào đây, ví dụ tôi tích vào đây. Tôi sẽ chia cho nó một giá trị như sau, chia 1.618. Được chưa? Mọi người có nhìn cái này không ạ? Alo. Alo, alo. Phải nói rõ về cái chia xem nào. Tại sao lại nói là chia 1.618? Bởi vì đây là tỷ lệ vàng thì thường thường cái đối tượng chiều nằm ngang nó sẽ chia cho cái 1.618. Thì đấy là tỷ lệ vàng. Thì ngay lập tức Tức là cái sao em? Tức là cái kích thước đấy là thầy chia cho 16 này, 1.618. 6 này chia cho 8. 1.618. 1.6 này xong lại 1.8 à? Không, 1.618. 1.618. Vâng. Rồi nhá. Các bạn lên trên Google các bạn search 1.618 các bạn sẽ thấy là cái tỷ lệ vàng của chúng ta thiết kế ra sao. Ví dụ chiều cao bằng nha, ví dụ người ta đang lấy là hình vuông, người ta sẽ thay đổi chiều cao bằng cách là cái hình vuông đó thay đổi 1.618 thì ngay lập tức cái tỷ lệ chiều cao nó sẽ bằng 2/3 so với tỷ lệ của chiều ngang. Đây, chiều này của các bạn bằng 2/3. Nếu tôi lại chia tiếp thì ngay lập tức nó sẽ bằng 1/3.
Vậy thì nó sẽ vô hình dung rơi vào trường hợp là gì? Tỷ lệ vàng. Nhìn thấy chưa? Và lúc này chúng ta ấn vào đây thì lúc này cái chữ dưới và chữ trên của chúng ta có chính phủ, có tỷ lệ vàng trong thiết kế. Và tiếp theo nữa là tôi dạy cho bạn về sắc độ thì các bạn sẽ nhìn này, cái chữ dưới của bạn sắc độ và chữ trên đang bằng nhau. Bạn có thể chọn chữ dưới opacity bằng 50%. Các bạn có nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo. Alo. Rồi ạ. Dạ rồi ạ. Thì lúc này các bạn sẽ nhìn thấy cái chữ của chúng ta. Nhớ nhá, tôi đang dùng một phông. Nhưng cái phông chữ này nó phải có các thuộc tính. Nó có nét đậm, nét nhạt. Được chưa? Rồi có nhiều người bảo thầy ơi em muốn đánh giống chữ của thầy thì có được không? Tại sao em không có cái thuộc tính nên tại sao nét gầy? Bởi vì có những cái phông nó có thuộc tính đó. Nhưng có những phông thì không có thuộc tính đó. Nên tóm lại các bạn phải nhớ cho tôi là gì? Phông của tôi là phông UTM Evo thì nó mới có được nha. Các bạn có thể lên trên Google search download phông chữ UTM free thì tự khắc nó sẽ cho các bạn đường link, còn nếu không tôi sẽ cung cấp. Được chưa? Rồi tiếp theo cho các bạn. Tiếp theo cái nội dung số 3 là nội dung text bé thì các bạn sẽ chọn vào T cho tôi. Tôi lại gõ một cái đoạn text tiếp theo. Thì cái đoạn text này sau khi làm xong tôi lại trở về phím V, tôi lại ấn vào Ctrl T cho các bạn. Các bạn sẽ kéo theo chiều đồng ngang cho các bạn lên chiều này. Thì lúc này các bạn nhớ nhá, phông chữ đầu tiên của các bạn có thể in hoa, phông chữ thứ hai có thể in hoa, nhưng phông chữ thứ ba có thể là chữ thường. Thì tôi đang chọn cho các bạn, đây là thuộc tính này. Thì cái này có thể là ví dụ một chương trình khuyến mại này, giảm giá sale bao nhiêu đó thì ví dụ tiêu chí này nào thì cái tiêu chí số 3 là ngày giờ áp dụng cho là từ giờ nào đến giờ nào, từ ngày bao nhiêu đến ngày bao nhiêu. Thì bạn nhớ cho tôi là cái text này là text phụ số 3. Và text phụ số 3 nha, thì tôi lại ấn vào giá trị là Ctrl T tiếp theo một lần nữa. Tôi lại chọn vào đây, tôi lại gõ vào chia một giá trị như sau. Các bạn nhớ nhá, chia này 1.618 enter, thế nào? Các bạn thấy không? Cấp độ này đã nhỏ hơn. Đó. Thầy ơi, cho em hỏi này. Rồi. Mỗi một lần chia là mình cứ chia cho 1.618. Đúng rồi, nó là tỷ lệ vàng. Còn nếu không thì sau này chúng ta biết rồi thì chúng ta có thể dùng bằng mắt. Cái này không phải là áp dụng một cách tuyệt đối nhé các bạn nhé. Bởi vì nhiều lúc mà khi mà mình cữ mắt tốt rồi thì nhất thiết không cần phải thế nữa. Các bạn làm cho khách hàng thì các bạn cứ làm thôi. Chứ bây giờ bạn cứ ngồi mà chia như vậy thì có thấy đâu không? Nhưng có nhiều người bảo ơi em phải thiên. Nên là có nhiều lúc mà có nhiều thiết kế đồ họa của chúng ta lại thiên quá nhiều kỹ thuật. Thì nói thật cho các bạn nó bị khô. Cô lại thiết kế bị khô khan đấy nha. Và cái text lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy cho tôi nhé. Nhìn này. Cái text số 3 của các bạn như này là text nhỏ rồi. Và các bạn sẽ nhìn thấy tôi đang căn giữa là một trong giá trị về cơ bản. Đừng có sáng tạo là như thế này, sang này chọn choải, chọn vào thằng này kéo cái ngày nhỉ. Chưa. Đừng có sáng tạo vội. Trong khi đó cơ bản của mình còn chả thấy đâu. Được chưa? Căn giữa khổ giấy làm rất ổn định. Ít nhất mình phải ổn định đã. Rồi tiếp theo cho các bạn này. Lúc này cái text số 3 này của các bạn là cái text nhỏ nhất của các bạn. Nhưng mà thầy ơi em muốn đánh chữ in thường thì có được không? Thì nhớ nhá, trong cái vấn đề text của chúng ta nó có một cái lệnh rất là quan trọng. Mà khi nhiều lúc chúng ta cắt lốc nó vẫn cứ đánh in hoa. Thì đây chính là bảng điều khiển của nó. Các bạn có thể tích vào đây. Thì ngay lập tức nó có biểu tượng chữ TT. Có nghĩa là khi tích vào đây là chữ in hoa hết. Bạn đánh cái quái gì nó cũng in hoa. Thì các bạn bỏ thuộc tính này đi cho tôi. Thì ngay lập tức nó trở thành in thường. Đó, nhìn thấy chưa? Và chúng ta sẽ ghi một cái ngày như sau. Ví dụ hôm nay là ngày mùng 10. Được chưa? Gạch ngang. Đó. Và sau khi đã có gạch ngang xong thì các bạn sẽ ghi là ví dụ như là hôm nay là ngày 11 tháng 7. Ví dụ chúng ta ghi là 11 tháng 7 này. Đến ngày bao nhiêu thì các bạn sẽ ghi cho tôi dấu gạch ngang nha. Cách một cái gạch ngang nha. Đến ngày bao nhiêu? Đến ngày 15. Được chưa? Gạch ngang tháng 7. Gạch ngang cách một cái. Được chưa? Và chúng ta ghi là 2020 gì đấy. 2024. Và sau khi làm xong bạn ấn Enter giúp tôi. Thì lúc này chúng ta đã có một cái text. Và tất cả những cái text này các bạn sẽ thu nhỏ xuống một tí cho tôi như thế này. Và tất nhiên phải chọn vào căn giữa. Chọn là chuột phải, chọn 1, chọn 2 và giữ shift chọn căn 3. Thì cái này sẽ là căn vào giữa. Được chưa? Và sau khi căn vào giữa xong thì bạn cũng có thể chọn là mờ đi. Hoặc là bạn có thể cho nó rõ lên như thế này cũng là một cái cách. Nhưng nhớ một điều rằng trong thiết kế của chúng ta còn một cái thứ rất là quan trọng nữa. Đó là logo. Và đã là logo thì các bạn sẽ đặt vào đâu? Thì lúc này chúng ta sẽ chuột phải chọn vào đây. Tôi giữ shift từ chuột phải là chọn 3 cái nhé. Nhớ nhé, chuột phải 1 này, chuột phải 2, chuột phải 3.
kéo xuống một tí, được không ạ? Kéo xuống một tí để làm gì? Đừng có kéo tụt như này nó vứt đi. Đấy, kéo như này vừa phải thôi. Thì cái này chính là no-go. Và no-go lúc này nó là hình vuông. Tại sao thầy không chọn màu nó là hình tròn? Bởi vì hình bên tay trái của các bạn tôi đang dùng bố cục hình vuông, hình chữ nhật thì nó hợp với cái hình này. Bởi vì tôi sẽ chọn hình theo thương hiệu của logo. Được chưa? Và lúc này tôi lập ra một layer mới. Và layer mới lúc này tôi sẽ đổ một cái màu mới cho các bạn. Ví dụ tôi có thể chọn hơi ấm một tí, hơi vàng một tí như này. Tôi đổ màu bằng lệnh là Alt Delete, Ctrl D của các bạn. Được chưa? Thì lúc này chúng ta đã tạo ra một cái bố cục, gọi là bố cục của chúng ta bên tay trái của chúng ta là có một cái nền tảng liên quan đến hình ảnh. Sau này cái miếng vàng bên trái là hình ảnh. Và khi chọn hình bên phải thì các bạn hãy chọn bên trái của các bạn thì phải chọn màu tông sáng. Sau đó thì bên tay phải của các bạn sẽ có màu của logo, sẽ có text là căn vào giữa, nó sẽ có text chính là to và rõ, text phụ sẽ là nét mảnh hơn, và text phụ thứ ba nữa thì các bạn sẽ như thế này. Và tất nhiên là khách hàng có nhiều người rất là tham và người ta cũng không hiểu về thiết kế, người ta yêu cầu các bạn là bạn ơi, bạn sẽ phải làm sao cho mình nhiều chữ vào một tí. Thì xin nói các bạn biết là nếu chúng ta là người cũng không có kiến thức và chúng ta chỉ là cái máy vẽ thôi thì ok để em làm cho, nhưng mà nó sai tuét toe ra. Bởi vì nếu cái này liên quan đến việc mà thiết kế về cho chạy quảng cáo thì cái việc text nhiều như thế thì cái tiêu chí của cái fanpage của các bạn chạy quảng cáo nó sẽ tương tác cực kỳ yếu, được chưa? Và cái text nhiều như thế thì nên trên mạng có ai đọc đâu. Nên các bạn dùng cái từ của chúng ta là gì? Từ này nhé, từ text này nó phải làm sao đúng theo content của đối tượng khách hàng của chúng ta là ai. Ví dụ là nữ thì content sẽ ra sao, bất động sản sẽ ra sao. Đấy, thì các bạn nhớ cho tôi, đây là những cái tiêu chí đầu tiên mà chúng ta học về bố cục. Chúng ta làm việc quen với bố cục thì chúng ta cứ cơ bản đã. Từ cái cơ bản, có nhiều người nó cứ nói là cơ bản, nhưng mà người ta làm chỉnh chu đẹp nhé thì chưa chắc là cơ bản đâu. Làm cái gì cũng đẹp luôn. Hãy xóa tất cả những cái thứ trong đầu của chúng ta làm theo bản năng. Hãy làm theo đầu tiên cấu trúc của chúng ta đã. Thì đây chúng ta có tương phản là gì? Nền đậm thì đi với hình sáng. Đặt như này, tôi hỏi các bạn nhé, nếu cái background này là không phải là màu xanh mà là một cái nền hoa hết thì các bạn sẽ thấy là cực kỳ khó nhìn luôn. Ctrl O cho các bạn xem. Đây ạ. Tôi sẽ chọn cho các bạn xem một cái nền bông hoa như thế này. Đây, một cái bông hoa nha, được chưa? Ôi, có nhiều người bảo ui nền thì đẹp quá, thích quá. Ok, được, Ctrl A chọn hết. Nha, Ctrl A là gì? Để muốn đưa nhá. Đây. Tôi có hai file, file thứ nhất là file thiết kế, file thứ hai là tôi sẽ là file ảnh để tôi đưa vào trong cái nền tảng về tư liệu thiết kế của tôi. Thì để muốn đưa một cái file ảnh vào file thiết kế thì bước số 1 là mở cái file ảnh ra. Bước số 2 là Ctrl A là chọn hết. Chọn hết cũng là nó tự tạo ra cái vùng chọn xung quanh cái ảnh đó. Hoặc các bạn có thể dùng vùng chọn và quét qua thẳng trực tiếp như này cũng được. Được chưa? Ctrl C. Ctrl C là copy. Và sau đó thì bạn sẽ sang cái file thiết kế của các bạn. Nhưng trước khi sang thì các bạn phải làm cho tôi thao tác ở đâu. Ví dụ bạn muốn đưa cái file ảnh đó trên cái background thì bạn sẽ phải chuột phải chọn vào đúng cái background đã. Thì lúc này bạn ấn vào Ctrl V thì đối tượng nó sẽ nằm trên cái background của các bạn. Để tránh trường hợp sau này có nhiều layer mà bạn cũng không biết ở đâu cả, bạn chỉ biết Ctrl C sang bên này Ctrl V thì cũng không biết nó nằm trên đâu, thì lại mất công này phải cho xuống dưới từng lớp và lại phải đi tìm cái layer đấy nào thì cực kỳ mất thời gian. Thì đối với những người mà người có kinh nghiệm, người ta muốn cho lên đâu xuống đâu thì trước khi cho vào Ctrl V vào, người ta phải chọn vào đúng cái layer mà cần cho cái ảnh nó lên trên cái layer đó thì người ta sẽ chọn luôn. Ví dụ chuột phải chọn cái background, sau đó tôi ấn vào Ctrl V nhá. Thì các bạn có nhìn thấy cái ảnh chưa? Nó nhìn thấy cái ảnh chưa? Và lúc này cái ảnh của chúng ta là bị sao? Ồ, bé quá. Cái này xoay ngang được không? Ctrl T. Và tôi sẽ kéo giữ shift cho các bạn xoay ngang như này nhé, được không ạ? Rồi, tôi sẽ đẩy vào đây được không ạ? Và ảnh nó hơi bé quá, giữ shift kéo ra. Không cần giữ shift đâu mà kéo như này cho các bạn. Rồi. Cả nhà mình nhìn thấy cái này chứ nhờ? Alo? Rồi đấy. Nhìn được rồi ạ. Các bạn sẽ gặp một cái vấn đề như sau là các bạn sẽ không đọc được chữ. Dù cho là bạn chọn chữ màu gì cũng không đọc được luôn. Cực kỳ khó nhìn. Và cái sự khó nhìn này khiến cho các bạn là truyền thông online ở trên mạng, các bạn sẽ chết đầu tiên. Bởi vì sao? Chúng ta bỏ tiền ra, chúng ta chạy quảng cáo.
chúng ta truyền thông cho nó, nhưng sau đó cái ảnh của chúng ta làm tương phản rất yếu như này thì khách hàng người ta chỉ lướt qua, người ta đâu có vào xem đâu. Thì các bạn sẽ nhớ một điều là các bạn sẽ là người mất tiền đầu tiên. Và tất nhiên cái sự mất tiền đấy nếu được đặt trên cương vị là một design thì chắc chắn nó sẽ liên quan đến việc là chúng ta làm design không có nghề. Các bạn nhớ nhá. Lúc này các bạn sẽ nhìn thấy ảnh, dùng tách trên ảnh cực kỳ khó. Nên người ta có giá trị tương phản là gì? Nếu tôi có tách này thì cái ảnh này của tôi phải chìm đi. Mà chìm đi thì tôi có thể ấn opacity bằng 20%. Các bạn có nhìn thấy 20% chưa? Alo? Alo? Đấy rồi. Nhìn thấy opacity chưa? Vậy thì cái opacity nó sẽ giúp cho các bạn là vừa có tính chất nhé, vừa có tính chất của gì? Cảm xúc, trong đó là có hoa, có hoét, có liên quan mỹ phẩm, nhưng lại giúp cho chúng ta là có thể tương phản về chữ được. Vậy thì khi dùng ảnh chúng ta cũng có thể dùng một phương pháp là opacity cho nó mờ đi. Bởi vì đây là background, mà đã là background thì không bao giờ được lấn át về hình chính, không bao giờ lấn át được vào phần nội dung. Bởi vì làm sao? Nó chỉ đẩy cho nội dung để cho khách hàng nhìn được dễ hơn thôi ạ. Ok, mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Alo. Rồi ạ. Rồi, cả lớp mình có câu hỏi nào về cho cái bài ngày hôm nay không ạ? Alo. Ví dụ là em muốn là cho cái background, cho cái hình bông hoa ấy, mà nó chui vào trong cái chữ ấy, chữ to ấy. Thế thấy chưa? Hỏi toàn là vượt cấp thôi, nhưng mà được rồi, như này nhá. Đấy chưa? Hỏi vượt cấp nó nên là khi mà dạy là người ta phải đi từ cơ bản, đúng không? Ok, nhìn nhá, cho xem này. Quá dễ luôn. Trước khi muốn cho chất liệu chui vào đâu thì người ta chỉ cần chuột phải chọn vào đúng layer đó, là có nghĩa là nguyên tắc là cho một cái tấm ảnh chui vào hình nào đó, có thể là hình, có thể là chữ, thì phải xác định rằng cái layer ảnh đó phải nằm trên cái layer mà mình mong muốn. Ví dụ vậy thì có phải muốn nằm trên chữ không? Thì chúng ta ấn vào cái chữ. Có nghĩa là nó phải nằm, cái hình hoa nó phải nằm trên cái chữ to mà mình Đúng. muốn cho nó chui vào. Đúng. Thì đúng không? Vừa rồi nói đầu tiên nó phải có điều kiện đã. Được chưa? Đúng Rồi, rồi. Ctrl V thôi. Thì có phải như đúng trên cái layer chữ không? Nhìn này chưa? Đúng chưa? Alo? Mọi người có nhìn thấy trên chữ này không ạ? Thì lúc này để muốn cho ảnh chui vào trong cái chữ thì rất là đơn giản. Người ta chỉ cần giữ phím Alt trên bàn phím và di chuyển giữa khoảng không nhá, của layer chữ và layer gì? Nào các bạn nhìn này, di chuyển giữa layer chữ này, giữ phím chặt phím Alt, di chuyển như này thì các bạn sẽ nhìn thấy này. Lúc này chúng ta sẽ có một tiêu chí, đó là ảnh. Được chưa? Chúng ta giữ phím Alt này, các bạn nhìn nhá, nó có cái biểu tượng móc kìa, nhìn thấy chưa? Em có nhìn cái móc ấy chưa nhỉ? Alo. Rồi ạ. Thì lúc này các em chỉ vào cái chữ phát là ngay lập tức là cái ảnh tự chui vào chữ luôn. Đó, xong rồi. Alo em. Nhìn này chưa? Vâng. Rồi, tiếp theo người ta sẽ có một cái lệnh như vừa rồi thì nó phức tạp quá về tay chân, thì người ta dùng một cái tổ phím là Ctrl Alt G. Ctrl ấn chặt phím Alt rồi ấn phím G trên bàn phím, nó cũng chui vào. Và đã chui vào được rồi thì mình hãy chọn cái vị trí của cái ảnh đó nó nằm ở đâu cho nó đẹp. Em hiểu cái này chưa? Alo. Đó, thế là xong. Và nếu không thích nữa thì lại ấn xóa đi bằng Delete. Đấy là việc của mình nhá. Thì nguyên tắc đã làm, có nghĩa là em đang muốn dùng chất liệu cho chữ thì nguyên tắc chữ phải là nét to, nét dày thì mới dùng được. Chứ còn nếu mà nét bé thì em không nhìn được cái bông hoa đâu nhá. Các bạn hiểu cái này chưa? Thì cũng là tiện đà tôi nói luôn một cái tiêu chí là khi dùng chất liệu cho chữ thì chữ phải là nét dày, chữ phải là to thì mới dùng được. Còn nếu mà cho các bạn dùng nét mảnh thì cái dùng chất liệu thì ai nhìn được, đúng không ạ? Các bạn hiểu cái này chưa? Alo. Rồi. Rồi, còn câu hỏi nào tiếp theo không ạ? Alo. Hôm nay chỉ phân tích một cái bố cục thôi. Chúng ta sẽ phải phân tích rất kỹ từ mở file đến lưu file, thì từ những cái hình này các bạn sẽ tưởng tượng được ra là chúng ta thiết kế ra sao. Ví dụ chuột phải chọn cái này này, khung ảnh này, Ctrl O. Đúng. Nhưng mà ví dụ bây giờ mình còn đang có rất ít layer cho nên là mình chọn nó rất là dễ. Đúng rồi. Thế nhưng mà sau này có nhiều cái layer ấy, là như ví dụ như em làm đến bài 2.1 ấy, là em bị loạn lên vì cái tội là cái layer, ví dụ em cho mờ đi ấy, hoặc là em cho là
là xóa mềm ấy, xóa kiểu xóa mềm ấy. Đến khi chọn không biết đâu mà chọn nữa. Bởi vì lý do là bài nhìn 1 ở của em trên yếu. Đừng bao giờ quên cái bài 1 rất quan trọng nhé em nhìn này. Ví dụ có những bài mà tôi đang nói cho các bạn là ví dụ cái bài 1 của bây giờ nó khác với bài 1 của lớp trước tôi dạy, khác nhau. Đấy, không tin là các bạn sẽ xem tôi thấy khác không? Nhìn này, để muốn chọn vào layer rất là đơn giản, người ta có một cái lệnh nữa cho các bạn, đó là tôi muốn chọn layer hàng nghìn layer khác nhau thì tôi việc chuột phải chọn vào nó. Được chưa? Sau này học nâng cấp phiên bản mà thì giữ phím Ctrl tích vào nó cũng là nó luôn. Giữ phím Ctrl tích vào nó cũng là nó luôn. Nhưng mà ví dụ có những cái layer mà mình cho mờ lắm rồi, cho nên là hoặc là nó bé đi thì mình không thể nào nó mà bé thì phải phóng to, người ta phải Ctrl cộng anh chứ lại bảo là ok vậy thì cứ chuột phải mà chọn vào như này nhé, còn lâu mới được nha em nhá. Em hiểu chưa? Nên chính vì vậy mà về nhà chúng ta phải tập luyện với việc là 2 đến 3 layer, đến 4 layer, đến nhiều layer, bởi vì sau này tôi làm hàng nghìn layer tôi còn không bao giờ đặt tên cơ. Mà tôi vẫn tìm được nó nằm ở chỗ nào thì đấy mới là vấn đề, đúng không ạ? Nên là chính vì vậy mà trong cái giá trị là tìm layer chỗ nào, chọn layer chỗ nào thì chúng ta phải rất chắc. Chắc số 1 là gì? Tích vào thẳng layer, ví dụ có ít layer thì dễ, đây là bắt đầu nhiều rồi này. Em thấy nhiều chưa? Bây giờ chọn là cho đúng thì phải chuột phải ở vị trí của nó, chọn ở layer đầu tiên, đây là chọn thông dụng nhé, chuột phải chọn nó như là ví dụ chọn này, đôi lúc này em nhìn này, chỉ cần hơi chệch bút ra như này thì có phải chọn là thằng khác không? Em nhìn cái này chưa? Thì phải phóng to như này, em hiểu chưa? Chuột phải vào nó thì chắc chắn chính xác là nó nha. Đấy là lý do. Và sau khi làm xong thì em phải nhớ một điều rằng nó còn liên quan đến cả group các thứ nữa, thì chúng ta không phải là bài hôm nay. Chúng ta đi từng bước, nhưng bài hôm nay tôi đã phân tích về các tiêu chí dành cho một cái thiết kế. Nó phải đủ để chúng ta làm được cho khách hàng. Nó phải có đậm nhạt, nó phải có to nhỏ, nó phải nhịp điệu, nó phải có tính kéo màu. Chữ thì nó phải có to, nội dung nhỏ, nội dung vừa này. Sắc độ nó đậm, trung gian, sáng này, tỷ lệ to nhỏ vừa này. Đấy. Thì các bạn phải đặt cho tôi tiêu chí đấy. Ví dụ sau này khi mà các bạn ấn vào Ctrl O cho tôi thì tôi sẽ cần chọn một cái giá trị như sau, chọn vào ổ D. Sau này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái tư liệu và chúng ta chọn mặt trơn lọc chẳng hạn như này, thì các bạn sẽ nhìn thấy ở đây nó sẽ có rất nhiều hình ảnh, được chưa? Đấy, rất nhiều hình ảnh. Hình ảnh này các bạn kiếm trên mạng mà, được chưa? Vậy thì cái trên mạng này nó phù hợp với cái thiết kế của các bạn không? Vườn hay là cái gì đó thì các bạn tự tìm, được chưa? Rồi phần thứ hai là bạn chỉ cần chọn vào đây phát ngay tức là sao? Đúng không? Đây là một phiên bản thiết kế của Olay. Mà Olay như này thì các bạn sẽ nhìn thấy là có phải là tôi muốn đưa cái ảnh vào trong hình nào thì có phải ấn vào Ctrl A là chọn hết này, Ctrl C là copy này, được chưa? Và sau đó thì các bạn nhớ là Ctrl C copy xong rồi thì các bạn sẽ phải làm gì? Bạn sẽ phải đưa sang phía thiết kế. Thì lúc này mục đích của chúng ta là đưa cái ảnh nó vào đâu, giống như vừa rồi em muốn nói là em muốn đưa cái ảnh nó vào cái text thì em phải chuột phải vào cái text. Nhưng mà em muốn ảnh của chúng ta là đưa vào đâu? Đưa vào đây, đúng không? Thì nói thật cho bạn biết là bạn đang dùng cùng màu mà không biết rằng nó đang nằm ở. Ví dụ có nhiều bạn nhé, nhìn này. Đây, ví dụ nha. Em ấn vào biểu tượng này, em đặt là số 50. Được chưa? Em ấn vào Ctrl G hoặc là Ctrl gì đó, nhưng mà em không biết là nằm trên là nằm dưới thì có nghĩa là sai rồi. Bởi vì muốn cho chui vào đâu thì cái đầu tiên, cái khung đó phải là tiêu chí 100%. Các bạn có nhìn thấy cái này không? Rất nhiều bạn chủ quan cái này nên là khi đưa vào ảnh nó cứ bị mờ choạng này. Ô, tại sao cái ảnh em đưa vào nó bị mờ thế, là không giống thầy? Bởi vì sao? Lúc này mình không để ý layer của mình là đang là opacity. Phần thứ hai là nó đã nằm trên chưa? Thì chưa nằm trên. Đây nằm trên này, nằm trên nhất đây của tất cả các khung đấy. Đó thì các bạn nhìn này, tôi chuột phải tôi chọn vào đây, khung. Sau đó thì cái ảnh của tôi đã copy rồi thì tôi ấn vào Ctrl V. Thì lúc này cái ảnh nó to quá thì mới sử dụng cái lệnh như sau là Ctrl T. Ảnh to thì phải cho thu nhỏ lại, ảnh nhỏ thì phải cho to lên, thì phải dùng Ctrl T. Mà đã là Ctrl T thì phải làm sao? Cầm góc và kéo vào đây, và ít nhất khi kéo xong thì cái đối tượng ảnh của chúng ta phải bằng chiều cao của đối tượng đó. Đây là nguyên tắc nhé. Và sau khi đã làm xong cái này thì các bạn sẽ để ý cho tôi một tí như sau, đó là gì? Cái ảnh của tôi bằng chiều cao rồi, không được nhỏ hơn như này nhá, là sai đấy. Ít nhất phải bằng chiều cao. Sau khi làm xong tôi ấn Enter là rất lạnh, tôi đã ok về ưng cái ảnh rồi. Thì bây giờ tôi muốn làm ảnh cho chui vào cái khung phía dưới, là cái khung màu vàng ấy, vừa rồi tôi vừa chỉ cho các bạn. Thì tôi dùng lệnh là Ctrl G. Thì lúc này cái ảnh của chúng ta được nhai ấy. Đó, các bạn nhìn cái này chưa?
Alo alo. Alo alo. Vâng ạ, nhìn rồi ạ. Nhưng nếu ảnh mà không có khung thì đôi lúc này không được êm, không được sắc nét ra ngoài nền của chúng ta. Nên chúng ta có thể làm sao? Chúng ta xóa đi. Cái này tôi sẽ đặt cho nó một cái giá trị như sau. Opacity bằng 80%. 80% là cũng mờ đi rồi còn gì nữa. Các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Mờ chưa? Mờ đi 80% này. Nhìn chưa? Tôi ấn vào lệnh như sau là Ctrl G. Mà đã là Ctrl G là copy thì thường thường đối tượng copy sẽ được nằm ở phía trên nhá. Nên sau bài này các bạn xem đi xem lại cho tôi kỹ này. Và lúc này cái ảnh này tôi sẽ để 100% luôn. Và lúc này tôi thay đổi bằng Ctrl T để tôi thu nhỏ vào trong, giữ shift tôi kéo đây. Thì cái ảnh phía trong là 100%, còn ảnh phía ngoài là opacity bằng 80 chỗ này. Đây là cái viền khung đấy. Thì lúc này tôi mới chuột phải vào chính cái khung ảnh copy đấy, bởi vì tôi muốn đưa ảnh của tôi vào trong cái khung này để tôi tạo một cái nét như ảnh, được chưa? Ctrl V cũng là cái ảnh đó. Và cũng tương tự như vậy, tôi ấn vào Ctrl T, thu nhỏ lại bằng chiều cao của đối tượng. Và lúc này Enter bằng chiều cao rồi thì chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta chọn vào Ctrl Angle. Thì các bạn sẽ nhìn thấy cái khung nó rất là sắc nét. Và sắc nét như này thì chúng ta rất là dễ khi làm, có nghĩa là chúng ta đặt ở cấp độ đó là cơ bản và an toàn. Vậy thì cái ảnh đưa vào khung như này thì bạn đã thấy đẹp chưa? Được chưa? Hay là chúng ta phải đưa cái ảnh này sang bên tay trái như này nó đẹp hơn? Hay là sang bên tay phải như này nó đẹp hơn? Đó. Thì các bạn nhớ một điều rằng cơ bản đầu tiên thì cứ đưa giữa mặt vào đây như này cho tôi. Có nghĩa là thiên về góc, có thể chia cái này thành 3 phần thì cái mắt nó nằm sẽ là 1/3. Và cái phần này là phần khoảng thở, các bạn có thể đặt như này. Được chưa? Và thấy ưng ý rồi thì ấn OK là xong. Mọi người hiểu cái cách mà đưa vào chưa nhỉ? Alo? Rồi ạ. Thì trong đây người ta có một tiêu chí như sau là ảnh, tôi đã dùng cái này này, trong khung thì cái này là ngoài khung. Đó. Và tất nhiên là cái màu sắc lúc này các bạn chưa nhất thiết phải là dùng màu vàng mà có thể dùng một cái màu khác đi, có thể là dùng một cái màu da mặt của cô gái, dùng cái màu son môi của cô gái, ví dụ chuột phải chọn vào cái text, nhìn thấy chưa? Và cái text này các bạn dùng T cho tôi. T là gì? Nó sẽ có cái màu là chữ đấy. Và cái chữ này các bạn chỉ cần di qua cái vị trí môi của cô gái và chỉ vào đây. Thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã có màu môi kéo từ màu môi của cô gái ra. Và text này thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ dùng T và tôi lại kéo màu tiếp theo cho bạn một lần nữa. Ví dụ tôi tích vào đây. Nhìn chưa? Đây, chỉ đây. Chỉ màu môi này. Được chưa? Trầm hơn một độ. Và tiếp theo cái màu này thì tôi sẽ để làm sao? Cái số ngày đấy. Nhìn chưa? T, tôi sẽ chọn một cái màu như sau. Ví dụ tôi có thể chọn một cái màu, ví dụ như màu vàng hay là màu sáng, nhìn nhá, và màu da của cô gái tôi có thể lấy ra. Và logo lúc này thì các bạn sẽ chọn là lựa là T, đúng không ạ? Tôi sẽ thay đổi một cái màu khác. Đó, đấy là một trong những cái cách mà chúng ta sẽ phải kéo màu. Vậy thì tôi vừa nói cho các bạn về cái cách là đặt chữ này, đặt hình này, về kéo màu này, về cái cách sử dụng khung hình ra sao này. Đó. Ok, đây là một trong những cái bài đầu tiên mà các bạn sẽ làm quen với việc thiết kế đồ họa chúng ta ngày hôm nay. Ok, và tất nhiên là về nhà thì các bạn sẽ luyện tập cho tôi là làm kỹ, làm đi làm lại và chúng ta làm rất là chính xác nha. Và tất nhiên là bài tư liệu cũng chưa có nhiều, chưa có gì nhiều cả. Chúng ta chỉ có ngắn giải cao thấp thôi, nhưng mà chúng ta hiểu được bản chất thế nào sao. Thì riêng đến buổi hôm sau chúng ta sẽ nâng cấp phiên bản của chúng ta lên một lần nữa. Được không ạ? Rồi chúng ta học về các loại bố cục khác nhau để chúng ta đi từng bước. Các bạn xem những cái bài lớp trước, đặc biệt lớp room vừa rồi tôi vừa làm cho các bạn xem đấy, thì các bạn sẽ thấy là chúng ta đi từng bước một kỹ như vậy. Thì chúng ta xem trong hệ thống giáo trình của tôi ở phần trong nhóm kín từng bài, các bạn sẽ vậy đúng rồi, em hiểu rồi, em phải làm được, được chưa? Ok, cả lớp mình ơi, cả lớp mình đâu rồi nhỉ? Còn câu hỏi gì nữa không nhỉ? Tại vì thầy quen rồi cho nên là thầy làm từng bước một nên là rất là trôi chảy. Bọn em thì đúng rồi, mới học nhiều khi nó cứ xóa thì loạn hết cả lên thì nhớ như này nhá, tôi có một cái bí kíp cho các bạn. Đó là khi làm một bài đầu tiên bạn phải đi làm lại 10 lần là ít. Hồi xưa tôi phải làm đi làm lại 10 lần đến 20 lần đến 30 lần đấy. Và chẳng qua bây giờ là vừa dạy này, vừa đi làm này, làm những thiết kế cho khách hàng này, nên là làm sao quên được. Nó ăn vào máu rồi. Đúng không ạ? Bọn em làm á, cứ xóa cái này đi xong lại xóa layer này xong xóa layer kia làm đi làm lại. Nó quên hết đi rồi, tại vì không đưa ảnh được vào trong khung, là bởi vì là không biết layer nào mà chọn đấy. Thì bây giờ nhá, thì vừa rồi em có thấy là tôi đang quản lý rất là khoa học đúng không?
Các bạn nhìn này, tôi Đúng đâu rồi. dùng nhiều đâu. Vậy thì đầu tiên chúng ta hãy quản lý đơn giản đã. Đúng chưa? Chúng ta cứ đi từng bước. Ok, làm giống thầy Khánh. Sau khi làm giống thầy Khánh, hãy tìm một tư liệu mới và làm lại theo cái phương pháp này, về kỹ thuật này. Xem mình có làm được không. Ok, lúc này thì mình không dùng về mỹ phẩm đâu, mà mình dùng về máy tính. Rồi mình dùng về những cái giá trị về máy giặt chẳng hạn, như thế là có dùng được không? Đó. Thì lúc này chúng ta mới tiến bộ được. Mình quản lý được rồi. Thế bắt đầu chúng ta mới chuyển bài chứ. Có nhiều người rất vội vàng bảo là thầy ơi, em muốn chỉ một ngày một bài, nhưng mà có nghĩa là nhiều lúc ấy, chúng ta là người rất thông minh, chúng ta đồng ý. Nhưng nó chưa ngấm vào được người bạn thì tóm lại bạn hãy cho nó ngấm một cách chính xác đã. Rồi các bạn đi. Thì sau này các bạn có làm chủ được nó không ạ? Làm chủ được nó rất dễ luôn nhá. Photoshop thì còn layer, sau này Inut không có layer. Tất nhiên là sau này làm Inut thì chia layer cũng được. Nhưng mà nó dễ hơn chẳng hạn. Thì đấy là cách. Và Inut dễ hơn thầy ạ. Nhưng làm cấp độ cao thì lại khó hơn nhá, bởi vì có những cái nó rất hạn chế hơn là Photoshop. Ví dụ độ làm mềm hay cái gì đó thì nó nhiều cách, thì sau này sang phần đấy thì tôi sẽ phân tích. Ok. Rồi, còn bạn nào có ý kiến gì nữa không nhở? Alo. Không hiểu rồi. Không ạ. Rồi, nếu không ý kiến thì chúng ta sẽ gặp nhau vào thứ 3 tuần sau vào lúc 7 giờ tối. Và từ giờ đến thứ 3 tuần sau thì các bạn nhớ một điều rằng là trong nhóm của chúng ta nó có hệ thống bài 1, bài 2, bài 3. Các bạn cứ xem lại và làm cho tôi. Và sau khi cái bài này tôi render xong thì tôi sẽ gửi vào thẳng trực tiếp trên nhóm Zalo của chúng ta để chúng ta xem. Bởi vì cái này nó không nằm theo trong cái hệ thống giáo trình mà bên trong hệ thống trong nhóm kín, mà chỉ là cái bổ sung kiến thức và nâng cao trình độ cho cái thiết kế đấy thôi. Các bạn lưu ý cho tôi nhá. Và tất nhiên là sau khi làm này thì các bạn sẽ làm cho tôi một cách như sau nào. Học xong, làm lại và chụp bài đó gửi lên trên nhóm để tôi biết rằng là bạn đã làm được, để tôi hỗ trợ nha. Các bạn hiểu cái này chưa? Mai học Inut được thầy. Mai là học Inut vào lúc 7 giờ tối, bài đầu tiên của Inut. Và tất nhiên tôi sẽ lại đấy, ví dụ giống như Photoshop ấy. Em có thấy Photoshop không? Vừa rồi dạy trả hơn 10 buổi đúng không? Mà còn trả thì mới chưa qua được cái giá trị về Inut theo kiểu Photoshop của chúng ta đến Brush cấp cao. Đấy. Các bạn thấy không? Rất dài. Thì lấy đâu ra những cái khóa học bên ngoài mà các bạn bảo là em bảo có 10 buổi mà thấm thía được. Tôi thuộc dạng là nói dài nhất ở trong trên hệ thống gọi là online rồi. Không ông nào giờ nói dài như ông Khánh nhá. Các bạn hiểu cái này chưa nhờ? Bye bye, hẹn gặp lại các bạn nhé. Stop cái này đi. Chào thầy ạ. Em chào thầy. Thế em hỏi chút ạ. Thầy. Vâng, tức là ngày mai học Inut ấy, thì em sao gấp Inut đâu ạ? Tại vì em muốn tập trung cái Inut thôi. Nếu mà sức của em thấy ổn thì em có thể sang nha. Vâng. Nha, vậy thì mai thầy cho em vào nhóm bên thì Inut. tí nữa inbox riêng, sau đó thì sẽ add vào nhóm cho em chứ. Dạ vâng. Ok em, ok em. Dạ. Nhớ phải làm bài cả Photoshop nhá. Chào thầy ạ. Dạ vâng ạ. Chứ không phải là sang bảo là em sang xong rồi bên này em bỏ thì chết nhá. Vâng. Dạ. Ok mọi người nha. Dạ vâng, em chào thầy. Bye bye mọi người. Thầy ơi, cái bài. Dạ. Rồi, nói đi. Thầy ơi. Thế là cái bài tập bài tập cho cái bài 1, 2 á thì em chưa có hình Ngọc Trinh với cái hình logo á thầy. Thì phải trong cái phần new folder và texture của thầy gửi là có rồi. Còn nếu mà em chưa có nữa thì em phải inbox cho thầy chứ. Đúng không? Dạ vâng Chứ thầy. tự nhiên lại cứ bảo là em không có thì em chịu thì chết à. Khổ thế. Làm là người ta phải tương tác theo từng bài. Đừng bao giờ ỉm hàng nhá. Em hiểu cái này chưa? Tư liệu tôi lại cập nhật theo từng ngày nữa cơ. Tính sao? Nhá, ok, nếu bạn nào mà chưa có tư liệu inbox trực tiếp với thầy thì sau này thầy gửi lại cho dễ nhá. Làm đúng theo thứ tự và chúng ta gửi lại bài cho tôi. Ok, bye bye mọi người. Chúc mọi người buổi tối vui vẻ nhá. Em chào thầy.